Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Tiêu vương gia, ngài vì cứu đương kim thiên tử mà quy tiên, quả là một đại công đức. Diêm Quân tất sẽ ban cho ngài kiếp sau vinh hoa phú quý. Hồn phách ngài đã phiêu dạt hơn 10 ngày qua, vẫn chẳng chịu quy hồi địa phủ. Tiểu nhân thật khó lòng bẩm báo giao sai. Bản vương muốn nhìn hiền thê kết tóc thêm một lần nữa, đoạn sẽ theo ngươi đi. Nhất, nhị, tam, tứ, ngũ, lục, thất, bát, cửu, thập. Vương gia, thê thiếp nơi dương thế của ngài thật là đông đúc. Hay chi ngài lại chẳng nỡ rời đi? Không, bổn vương chưa từng. Vương gia, vương gia, A Giao. Vương phi, hành động này e là bất hợp lễ nghi. Theo điển chế, chỉ có chính phi mới được hợp táng cùng vương gia. Những vị thiếp thất này thảy đều là người mà vương gia hết mực sủng ái. Phó Chi Giao, tất thảy những chuyện này đều do ngươi làm sao? Vương gia, ngươi có nói gì, bọn họ cũng chẳng nghe thấy đâu. Thở vương gia còn tại thế, đối với bọn họ hết mực yêu chiều, sủng hạnh đủ đường. Ngươi chẳng lẽ thác xuống rồi còn phải phân định tôn ti, để vương gia nơi suối vàng chịu cảnh cô quạnh sao? Bản vương từ khi nào sủng ái chúng nhân hơn cả nàng? Vương gia, thiếp biết sinh thời ngài vốn hiếu sắc, cho nên thật là lời phỉ báng trắng trợn thiếp thân. Lẽ nào lại vì chút hư danh đó, để người nơi chín suối phải chịu cảnh quạnh hiu? Xin người cứ an lòng, thiếp đã hạ lệnh cho các muội muội toàn bộ phải tuẫn táng, từng người một, sẽ sớm thôi xuống dưới đó hầu hạ người. Vốn tưởng Nhiếp Chính Vương là bậc anh hùng, chẳng ngờ lại là kẻ phóng đãng háo sắc. Vương phi thật là hiền lương độ lượng, đúng là mẫu mực của nữ nhân, lại có thể nhẫn nhịn hắn lâu đến nhường này. Phó Chi Giao, oán khí thật nặng nề, ngươi thật ngậm máu phun người. Ta vì quốc vong thân, nào ngờ sau khi thác xuống, ngươi lại dám bôi nhọ thanh danh của ta như thế. Ngươi quả thực là hạng độc phụ, đồ độc phụ. Hỏng rồi, oán khí này quả thực quá lớn. Ta phải mau chóng về địa phủ bẩm báo Diêm Quân. Khởi linh. Xem ra trong lòng nàng vẫn còn có ta. Thư xúi quẩy, mau thu dọn đi. Cứ sao lại treo phường trắng, đen lông trắng thế này, mau dẹp sạch hết cho bổn cung. Tang sự đã vãn, cũng đến lúc nên lo liệu chính sự rồi. Phó Chi Giao. One, two, three. Kẻ này văn nhược yếu ớt, còn người này thân hình thật cường tráng. Được lắm, quả thực đều rất xuất sắc. Nhân sinh hữu tam hỷ, thăng quan, phát tài, phu quân tạ thế. Thân là kẻ từ dị giới lạc bước đến đây, ta đã phải cẩn trọng hầu hạ. Tiêu Phá Giã đã khuất bấy lâu, nay cuối cùng cũng đến lượt ta được hưởng phúc rồi. Bệ hạ có khẩu dụ. Phụng khẩu dụ của bệ hạ, thì cốt vương gia còn chưa lạnh, vậy mà trong vương phủ lại đêm đêm đàn ca múa hát. Lũ yêu nhân các ngươi gieo họa cho chủ tử, giết. Thật vô vị. Hoàng thẩm, sao người có thể không biết tự trọng đến thế? Giải tất cả đi cho ta. Giang Tự Bạch, nhân gian này cuối cùng cũng có chút chân tình rồi. Ả độc phụ kia, sau khi bản vương tạ thế dám bôi nhọ thanh danh của ta, khiến bản vương phải chịu nỗi nhục đội nón xanh, ngươi rốt cuộc cũng đã biết. Thay bản vương thanh lý môn hộ rồi, chẳng uổng công ta đã cứu ngươi một mạng.
Hoàng thẩm, nàng hãy nhìn trẫm xem. Chẳng lẽ trẫm lại không bằng lũ dung chi tục phấn kia sao? Trẫm cầu xin nàng, hãy nhìn trẫm đi, hãy sủng hạnh trẫm đi. Giang Tự Bạch, ngươi là đồ xúc sinh vong ân phụ nghĩa. Hoàng thẩm, trẫm vốn là chân long thiên tử, chẳng lẽ nàng không muốn thử một phen sao? Tâm ý của bệ hạ, ta xin ghi nhận. Có điều, con người ta vốn có tính khiết phích. Xem ra ngươi vẫn còn biết chút lễ nghĩa liêm sỉ. Biết đạo Tòng Nhất Nhi, Tiêu Phá Dã khi còn sống có đến 10 mấy thê thiếp đã khiến ta cảm thấy ghê tởm khôn cùng rồi. Còn bệ hạ thì sao? Vốn định sẵn tam cung lục viện, thê thiếp thành đàn. Ta thấy thật ô uế. Phó Chi Giao, ngươi thật là hoang đường. Nam nhân tam thê tứ thiếp chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Giang Tự Bạch là chân long thiên tử, sao có thể vì một góa phụ như ngươi mà? Hoàng thẩm. Ông. Chi Giao, chỉ cần nàng gật đầu, trẫm lập tức vì nàng mà giải tán lục cung, ngôi vị trung cung, vĩnh viễn vì nàng mà để trống. Vậy ta đành miễn cưỡng làm kẻ cưỡi rồng một phen, nếm thử chút phong vị này, khẩn cầu hoàng thẩm ban ân sủng. Giang Tự Bạch, Giang Tự Bạch, ta cứu mạng ngươi, ngươi lại dám khiến bản vương chịu nhục đội mũ xanh, ta phải giết ngươi, ta nhất định phải giết ngươi. Chủ tử, ngài vừa gặp ác mộng, ngài trọng thương mới khỏi, xin hãy bảo trọng thân thể. Na Tốc, sao ngươi bỗng chốc lại trẻ trung đến vậy? Năm nay là niên hiệu gì? Bẩm, là năm Vĩnh Hòa thứ 15 ạ. Chủ tử, ngài. Vĩnh Hòa năm thứ 15, chính là năm ta tròn đôi mươi. Cơn ác mộng chân thực vừa rồi, ta vẫn còn nhớ. Trong mộng, ngày thứ 5 sau khi ta thọ thương, đồng cỏ Hãn Hải bộ bỗng dưng bốc hỏa. Ta hôm nay là ngày thứ mấy sau khi thọ thương rồi? Bẩm, là ngày thứ 5 ạ. Cháy rồi. Thảo trường phát hỏa rồi, mau cứu hỏa. Tuân lệnh. Chẳng phải là mộng, xem ra bản vương thực sự đã trọng sinh rồi. Phó Chi Giao, ngươi dám khiến bản vương chịu nhục đội mũ xanh, lại còn đội cả một chồng. Chủ tử, ngài vừa phán gì ạ? Mang trường đao của bản vương tới đây. Chủ tử, ngài muốn lấy mạng kẻ nào? Thuộc hạ lập tức đi điểm binh. Phó Chi Giao, Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, nay sắc phong Phó Chi Giao làm Chiêu Ninh công chúa, chọn ngày lành khởi hành hòa thân tới bộ tộc Sắc Lạc nơi thảo nguyên, gả cho Dã Vương Tiêu Phá Dã làm phi. Tâm thử. Công chúa, mau tiếp chỉ đi. Chuyện gì thế này? Ta chẳng phải đang vui vầy cùng tiểu hoàng đế ngông cuồng đó sao? Khoan đã, đây là thời điểm thánh chỉ ban hôn vừa hạ xuống. Chẳng lẽ ta đã trùng sinh rồi? Lão thiên đáng chết, đang trêu đùa ta đấy à? Là một người hai xuyên tới đây, vốn mang thân châu ngựa trốn đại sưởng. Kiếp trước ta vốn dĩ an phận thủ thường, sống dày dặt như đi trên băng mỏng, thế nhưng vẫn bị vị hoàng đế thanh mai trúc mã 10 mấy năm đích thân đem gả tới chốn thảo nguyên, trở thành hòa thân phi tử của Tiêu Phá Dã. Phụ thân khoanh tay đứng nhìn, thậm chí để ngăn ta đào tẩu. Người hạ độc, phế đi võ công của ta. Kể từ đó, ta trở thành kẻ không thể chạy trốn, một phế nhân mất đi tự do, chỉ có thể ở trong trướng bạt man di, chịu nhục hầu hạ dưới thân Tiêu Phá Dã. Về sau, vì để bảo toàn mạng sống, phải cố tỏ ra khoan dung độ lượng mà nhìn hắn nạp hết thê thiếp này đến phòng nhị vị khác, chẳng khác nào hạng trăm hoa nhơ nhuốc. Chỗ này vương vấn, nơi nọ là lơi, như dẫm trên băng mỏng suốt 10 năm dòng. Khó khăn lắm mới đợi được ngày thiên hạ đại thống, đợi được đến lúc Tiêu Phá Dã tạ thế. Ngờ đâu ngày thắng tự tại mới hưởng được 3 hôm, chỉ 3 ngày mà kiếp sống đã xoay vần trở lại. Phụ thân, đã là nhị muội phải gả đi nơi thảo nguyên xa xôi, không có phúc phận để hưởng ngôi vị hoàng hậu đại vệ quốc ta. Chi bằng hãy để muội ấy nhường lại cho con. Như vậy cũng tốt. Vi Nhi thông minh lanh lợi, nếu có thể nhập chủ trung cung, tất sẽ giúp phó gia ta đại phát hiển vinh.
Diêu Nhi và bệ hạ rõ ràng tình đầu ý hợp, lại còn có cả hôn ước. Con bé mới chính là mệnh cách hoàng hậu mà. Đám dã nhân thảo nguyên kia, vốn thói như mao ẩm huyết, coi thê thiếp như y phục. Diêu Nhi nếu phải gả sang đó, làm sao còn đường sống nữa đây? Thưa lão gia, đồ phụ nhân vô tri. Thánh chỉ chính là ý trời. Há để bà tùy tiện thay đổi sao? Đại nương, Phó Chi Giao tuy là đích nữ, nhưng từ thuở nhỏ đến nay, dung mạo tài học đều chẳng có gì xuất chúng. Gả tới Thảo Nguyên mới là chốn quy túc tốt nhất của nó. Dẫu sao lũ man di nơi Thảo Nguyên ấy vốn dĩ chẳng hề kén chọn. Ta nhớ không lầm, trên người trưởng tỷ vốn đã có hôn ước rồi nhỉ? Sao nào? Nay lại muốn nhập trùng Trung cung, định một nữ thừa hai chồng sao? Phó Chi Giao, chớ có quản những chuyện không thuộc phận sự của ngươi. Ngày mai ngươi vào cung tạ ơn bệ hạ, nhất định phải hết lời tiến cử ta trước mặt người. Nhược bằng ta đắc vị trung cung, phó gia mới mong giữ vững cơ đồ. Đến lúc ấy, tuyệt chẳng quên công lao hy sinh của ngươi. Đây là chiếu mệnh của thiên gia, việc nước trước, việc nhà sau. Ngươi phải lấy đại cục làm trọng. Kiếp trước, ta quả thực vì muốn báo đáp ơn dưỡng dục của phó phủ, mới để Phó Chi Vi lên ngôi hoàng hậu. Nào ngờ sau khi đắc thế, lại ra tay hại chết những người. Thật lòng thương ta là mẫu thân và huynh trưởng, còn ta khi ấy đã sớm bị gả tới Thảo Nguyên xa rồi. Đối với việc này, ta cũng lực bất tòng tâm. Tiếp này, cái việc dốc lòng làm áo cưới cho kẻ khác, chỉ có kẻ vô tri mới làm. Tuyệt diệu, quả thực là vô cùng tuyệt diệu, thật là quá đỗi đặc sắc. Phó Thận Châu, Phó Chi Vi, ta thấy các người chẳng qua là hạng gà rừng cắm lông phượng, mà quên mất bản thân vốn là giống cầm thú gì. Cớ gì ta phải trải đường dẫn lối cho các người? Ngươi nói cái gì? Phó Chi Giao, ngươi dám đánh ta, kẻ ta đánh chính là ngươi. Giao Nhi, ngươi định làm loạn rồi sao? Quỳ xuống cho ta. Ta nói nàng ta, chẳng lẽ lại không nói đến ngươi? Cáo mệnh thiên tử tại đây, ta chính là vị được bệ hạ đích thân sắc phong Chiêu Ninh công chúa. Quân là quân, thần là thần, các người phải quỳ xuống mà thưa chuyện với ta. Ngươi, Đàm đại bản, phiền ngài về bẩm lại với bệ hạ. Thánh chỉ này, ta lĩnh nhận. Chút tình nghĩa bao năm giữa ta và người, cũng như chiếc vòng ngọc này, ngọc nát tan tành, ân đoạn nghĩa tuyệt. Ngươi, hệ thống, này, kim thủ chỉ. Này, kích hoạt. Thôi xong, người ta được tái sinh một kiếp, chẳng phải nên có linh không bảo vật hay là thần thông diệu kế hộ thân sao? Vậy mà đến nay ta vẫn trắng tay, quả thực là nghịch cảnh trùng trùng. Chẳng lẽ trốn Thảo Nguyên hoang sơ ấy ta nhất định phải gả đi hay sao? Không thể được, ta phải đào hôn thôi. Tiểu Trà, tiểu thư, vạn lần không nên đâu. Tiểu thư, xin người hãy suy xét lại. Tiểu thư, chúng ta chẳng phải đã giao hẹn sẽ cùng nhau đào hôn sao? Không chạy nữa. Tiểu Trà, chúng ta không chạy nữa. Mẫu thân đại nhân, thật sự đã ban cho ta quá nhiều rồi. Kiếp trước cũng lại như thế, khi hay tin ta phải gả tới trốn Thảo Nguyên, mọi người thảy đều thay lòng đổi dạ, xem ta như một quân cờ bị vứt bỏ. Duy chỉ có mẫu thân, gần như đã dốc cạn vốn liếng cả đời tích góp để lo liệu của hồi môn cho ta. Chỉ e ta tới Thảo Nguyên sẽ phải chịu cảnh cực khổ. Xong, cũng chính vì lẽ đó, bà mới mất đi giá trị để phó gia bòn rút. Sau khi Phó Chi Vi đăng cơ phượng vị, bà đã bị hãm hại mà chết thảm. Hôm nay nếu ta rời đi, thiên tử chấn nộ, toàn bộ phó gia sẽ bị tru di, mẫu thân và ca ca cũng khó tránh khỏi liên can. Hôn sự này không thể đào thoát. Đã không thể đi, kiếp này chi bằng chủ động xuất kích, xé nát cái số kiếp làm kẻ lót đường này. Còn về việc đầu tiên cần làm, tất nhiên là phải chặt đứt con đường tiến tới ngôi hậu của Phó Chi Vi.
Đầu đã khấu rồi, trà tạ tội ta cũng đã dâng. Giờ đây, muội đã có thể tiến cử ta với bệ hạ cho ngôi vị hoàng hậu được chưa? Bản lĩnh năng khuất năng thân này của tỷ tỷ, muội quả thực vô cùng bội phục. Vì đại cục hưng thịnh sau này của Phó gia, chút lễ khấu đầu này có giá gì? Rốt cuộc muội có chịu giúp hay không? Nhưng tỷ tỷ à, tỷ vốn đã có hôn ước với thế tử Ninh Vương từ trước. Tỷ làm như vậy, không sợ khiến thế tử phải đau lòng xót xa sao? Chân tâm ấy đáng giá mấy đồng. Nhược bằng ta cũng là phận đích xuất như muội, thì giá gì phủ trường Ninh Vương? Cái hạng lụi bại chỉ còn hư danh ấy, đối với hắn chẳng qua cũng chỉ là diễn kịch mà thôi. Cũng phải. Tỷ tỷ nếu đã tọa hưởng ngôi cao hậu vị thì còn mong cầu chi khác nữa. Đồ độc phụ, ta thật đúng là có mắt không tròng, lại để hạng thứ nữ hèn mọn như ngươi dùng chút tình giả nghĩ dối mà che mắt bấy lâu nay. Ninh Vương thế tử, ngươi dám tính kế ta? Tỷ tỷ nếu thân đoan tâm chính, hà tất phải sợ kẻ khác tính kế. Biết rồi thì đã sao? Ninh Vương thế tử, nếu ta trở thành hoàng hậu, hôn sự khi ấy sẽ do thánh thượng khâm định, chẳng dung cho ngươi không tuân theo. Dẫu ta không thành hoàng hậu, hôn sự của hai ta cũng là do tiên hoàng hạ chiếu ban tứ. Ngươi dám hủy bỏ hôn ước, chính là kháng chỉ. Ngươi thế tử không cần phải động nộ. Hữu phúc chi ra, tuyệt đối không cưới hạng nữ nhi vô phúc. Ta đã có lời mời ngươi đến đây hôm nay, tất sẽ bảo chứng để ngươi không phải uổng công vô ích. Chư vị hãy nghe cho rõ đây, đã nhận lấy trứng gà rồi thì những lời tâm can của Phó đại tiểu thư phải giúp nàng ta truyền bá rộng rãi mới được, để bàn dân thiên hạ khắp kinh thành đều được tường tận. Tiểu thư cứ yên tâm, tiểu nhân cam đoan sẽ khiến chuyện này vang dội khắp chốn kinh kỳ. Tiểu thư thật là cao minh. Phe này e là đại tiểu thư chắc chắn sẽ danh tiếng quét đất, cả hai mối hôn sự đều tan thành mây khói, thật nực cười. Ngươi tưởng lão nương đây kiếp trước mấy chục năm lăn lộn nơi thảo nguyên là uổng công vô ích sao? Hồi phủ. Hôm nay chính là ngày tận số của ngươi. Vậy ta đành miễn cưỡng làm một bậc long kỵ sĩ, thử xem thực hư thế nào. Ngài và vị tương lai vương phi này rốt cuộc là có thâm thù đại hận gì? Bớt quản chuyện bao đồng. Hôm nay ta sẽ bắn ngươi thành vạn tiễn xuyên tâm. Có sát khí. Có kẻ muốn lấy mạng ta, nơi này không thể nán lại lâu, đi. Rõ ràng kiếp trước nơi thảo nguyên, vương phi của bổn vương vốn dĩ yếu đuối mong manh, tay không xách nổi, vai chẳng thể khiêng. Chẳng thể ngờ nàng lại có thân thủ phi phàm nhường này. Tốt lắm. Rất tốt. Phó Chi Giao, ta trái lại muốn xem rốt cuộc ngươi còn che giấu bao nhiêu bí mật nữa đây. Bổn vương, trốn hoàng tuyền lạnh lẽo khôn cùng. Cớ sao ngươi lại đem lũ quái dị xấu xí kia tuẫn táng cùng bổn vương? Ngươi thừa hiểu bổn vương vốn tính khiết tịnh mà. Đến đây, ta muốn ngươi phải cùng ta xuống trốn địa ngục. Đừng mà, đến bầu bạn với bổn vương đi, đừng mà, Tiêu Phá Giã bắt tự đôi ta xung khắc, mệnh lý mang sát thật không tương hợp, chẳng hề tương hợp. Hóa ra chỉ là một giấc chiêm bao, cứ ngỡ là tên oan hồn Tiêu Phá Giã kia muốn đoạt mạng ta. Nữ nhân đáng chết này lại chẳng muốn gả tới thảo nguyên đến thế sao? Kiếp trước lần đầu diện kiến bổn vương, gương mặt còn lộ vẻ e thẹn, nụ cười ấy mới rạng rỡ làm sao? Hóa ra thảy đều là giả tạo. Vương gia, chúng ta cứ mãi theo sát như vậy mà không hạ thủ sao?
Ngươi lẽ nào không biết? Lũ chuột nhắt, trước khi lìa đời đều phải bị mèo vờn trong một trận hay sao? Ta hiện giờ chính là con chuột sắp bỏ mạng kia. Cớ gì phải nôn nóng? Là ta nôn nóng sao? Chẳng hay là vị nào từ thảo nguyên xa xôi, nộ khí xung thiên, hỏa tốc dấn thân vào Trung Nguyên để hành thích. Trên đường đi ngày đêm không nghỉ, chạy chết cả 3 thớt tuấn mã. Thật chẳng hợp lẽ. Rốt cuộc là kẻ nào muốn lấy mạng ta? Thân xác này vừa mới hồi sinh, hơi ấm còn chưa kịp tụ đã cản trở đường đi của kẻ nào rồi. Kiếp trước, vốn dĩ đâu có chuyện mưu sát này. Chẳng lẽ là thích khách nước Sở? Nếu giết ta, cuộc nghị hòa giữa Đại Ngụy và Thảo Nguyên ắt sẽ tan vỡ. Nước Sở chỉ mong được tọa sơn quan hổ đấu, hưởng lợi ngư ông, hoặc giả chẳng lẽ là chính địch của Cố Minh Triệt, muốn mượn mạng ta để phá hỏng đại sự của hắn. Than ôi, chốn cổ đại này tính mạng quả thực như treo nơi đai lưng, hiểm nguy trực chờ, họa phúc khôn lường, sinh tử khó đoán định. Phó Chi Giao, đồ nghịch nữ nhà ngươi, còn không mau cút ra đây cho ta. Phó Chi Giao, đồ nghịch nữ nhà ngươi, còn không mau cút ra đây cho ta, định làm gì? Trong cung Long Nhan đang đại nộ. Ngoài cung, Trường Ninh Vương phủ, đến cả thư thoái hôn cũng đã gửi tới rồi. Ngươi nhất quyết muốn khiến Phó gia thân bại danh liệt, tiếng xấu đồn xa khắp kinh thành mới cam lòng sao? Ôi chao, cũng không cần phải hành đại lễ như thế. Cầm miệng, đồ nghịch nữ. Vi phụ đã đến tận phòng ngươi, còn không mau xuống giường nghênh đón. Đây là khuê phòng. Ngươi đã biết vậy còn dẫn người xông vào. Tiên quốc hậu gia. Lần trước, khi khuyên nhủ ta chuyện hòa thân, chính miệng người đã thốt ra lời ấy. Nay ta đã là công chúa của Đại Ngụy, các người chưa được truyền báo đã tự tiện xông vào. Nơi này há phải trốn, các người muốn đến là đến sao? Được lắm. Ngươi định dùng thân phận công chúa để áp chế lão phu sao? Phó Chi Giao, lão phu không trị được ngươi, lẽ nào lại không trị được mẫu thân ngươi? Đến lúc đó, ngươi đi hòa thân nơi thảo nguyên xa xôi, bàn tay ngươi e là chẳng thể vươn về tới tận Vân Kinh đâu. Bà ấy là mẫu thân của con, chẳng lẽ không phải là thê tử của người sao? Bất luận người muốn ngược đãi thê tử hay là muốn viết thư hưu thê, dẫu sao kẻ bị thiên hạ phỉ nhổ, bị mắng nhất là hạng đê hèn, cũng chẳng phải là ta. Phụ thân, người nghe xem, loại người mở miệng là lời lẽ huế tạp như nó, liệu có còn xứng làm tiểu thư Phó gia ta không? Phải, ta không xứng làm tiểu thư Phó gia, ta chỉ xứng làm công chúa của hoàng gia thôi. Có ra các người rốt cuộc là hiển hách đến nhường nào, còn tôn quý hơn cả hoàng gia vương tộc. Ngươi dám nói lời sằng bậy? Ý của ta không phải như vậy. Ngươi muốn thay Phó Chi Vi ra mặt sao? Cũng nên tự lượng sức mình, xem bản thân có bản lĩnh đó hay không. Dẫu sao, chuyến đi thảo nguyên lần này vốn đã là thập tử nhất sinh. Cùng lắm, ta sẽ quyên sinh để kháng chỉ. Đến lúc đó, dẫu có phải xuống hoàng tuyền, ta cũng sẽ kéo cả nhà họ Phó các người theo cùng để tuẫn táng. Phó Chi Giao, đồ khắc tinh nhà ngươi, sớm biết lúc ngươi vừa lọt lòng, ta đã một tay bóp chết ngươi rồi. Đáng kiếp kẻ không người đoái hoài, đáng đời ngươi bị ban gả tới thảo nguyên cho ngàn người giày xéo, vạn kẻ trà đạp. Bệ hạ giá lâm. Phó Thuận Châu, sớm biết lúc ngươi vừa lọt lòng, ta đã một tay bóp chết ngươi rồi. Đáng kiếp kẻ không người đoái hoài, đáng đời ngươi bị ban gả tới thảo nguyên cho ngàn người giày xéo, vạn kẻ trà đạp. Bệ hạ giá lâm. Phó Thuận Châu, Phó Thuận Châu, bệ hạ. Phụ thân, ngày thường người sủng thiếp diệt thê, nhi nữ cũng chẳng màng. Nhưng người vốn biết rõ nhi nữ và bệ hạ vốn là tình sâu ý nặng, tại sao người lại nhẫn tâm đưa tỷ tỷ lên long sàng của bệ hạ? Nhi nữ cũng là cốt nhục của người mà, tại sao người lại tàn nhẫn với nhi nữ đến thế? Không phải, nàng ta bẩn, to gan lớn mật. Bệ hạ, Phó phủ quả là to gan lớn mật, nơi dạy nữ nhi chẳng những dám bội ước hôn sự, mà còn dám tơ tưởng đến ngôi vị hoàng hậu. Nay phụ tử các người lại đồng lòng ước hiếp muội muội. Nếu trẫm hôm nay không tới, chẳng hay A Giao còn bị khi nhục đến nhường nào.
Bệ hạ, Vi Nhi, im miệng. Thần dạy con không nghiêm, khẩn xin bệ hạ khai ân. Cút, cút hết cho trẫm, lui xuống. Hãy tự mà hối lỗi, cút. Mau đi đi. A Giao, nàng vẫn bình an chứ? A Giao, giờ đây, ngay cả việc nói lời nào với trẫm nàng cũng không muốn nữa sao? Trẫm chỉ muốn trong những giây phút cuối cùng này, ký ức chúng ta để lại cho nhau đều là những điều tốt đẹp. Ký ức tốt đẹp thì để lại cho người, còn ta thì phải đến thảo nguyên chịu khổ sao? Không phải đâu, thưa bệ hạ, chẳng phải chính người đã ruồng bỏ A Giao trước sao? Trẫm thực sự đã lực bất tòng tâm rồi. Cơ nghiệp tổ tông đã trao vào tay trẫm. Trẫm là quân vương một nước, phải lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng, lấy lê dân bách tính làm đầu. Trẫm là bậc đế vương, tất yếu phải vì bá tánh mà hy sinh. Dẫu phải hy sinh người nữ nhi mà trẫm yêu thương nhất. Đồ hèn hạ, cơ nghiệp tổ tông nào có giao vào tay ngươi, là do chính ngươi đã đoạt lấy đó thôi. Nhưng mà kẻ bị đưa tới thảo nguyên chịu nhục chính là ta. Bệ hạ từng thề nguyện rằng sẽ bảo hộ thiếp trọn đời, thương yêu thiếp suốt kiếp. Nhưng giờ đây, A Giao lại nhận ra những lời bệ hạ đã hứa thảy đều là dối gạt. A Giao, trẫm tuyệt không dối gạt. Trẫm hứa với nàng 3 năm, đợi đến khi trẫm san bằng thảo nguyên, trẫm nhất định sẽ đón nàng hồi cung. Trẫm tuyệt không hề rẻ rúng nàng, sẽ đối đãi với nàng như thở ban đầu, xem nàng như thê tử kết tóc mà trân trọng. Thê tử là hoàng hậu của nước vậy sao? Được, trẫm hứa với nàng, ngôi vị hoàng hậu nhất định sẽ dành chọn cho nàng. Nhưng tâu bệ hạ, thiếp vốn không thích cùng kẻ khác chung hưởng một nam nhân, vậy nên bệ hạ liệu có nguyện vì thiếp mà để chống hậu cung, giữ thân như ngọc, một lòng sắt son, ta không chung đụng phu quân với kẻ khác? Lời này kiếp trước ta cũng từng nghe qua, có điều bản thân ta vốn có tính khiết phích. Bệ hạ, còn ngài vốn định sẵn tam cung lục viện, thê thiếp thành đàn, ta thấy dơ bẩn. Hóa ra kiếp trước Phó Chi Giao là vì lẽ này mới chán ghét bản vương đến thế. Bản vương đâu phải hạng hàng hóa mà đến lượt nàng ta kén cá chọn canh. Hắn do dự rồi, đúng là hạng bạc tình lang, quả nhiên sớm đã chẳng còn là thân xử nam nữa rồi. Phải rồi, ta nhớ ra rồi. Kiếp trước, sau khi ta gả tới thảo nguyên chẳng bao lâu, Cố Minh Triệt đã cùng với vị tẩu tẩu quá phụ kia nảy sinh tư tình. Hóa ra ngay từ lúc này, bọn họ đã có quan hệ bất chính với nhau. Trẫm hôm nay lập lời thề với nàng, sau khi nàng đi, tuyệt đối không lập hậu, cũng chẳng nạp thêm phi tần. Hậu cung này nguyện để chống vì nàng. Trẫm vì nàng mà giữ trọn lòng son, đợi ngày nàng trở về. Chàng thật tốt. A Giao, bệ hạ, thời thần chẳng còn sớm nữa, xin người hãy sớm hồi cung, kẻo lại khiếm khuyết lễ nghi. A Giao, trẫm nhất định sẽ đợi nàng trở về. Vâng. Miệng lưỡi nam nhân vốn chẳng thể tin. Tiểu thư, người vạn lần chớ nên tin lời ấy. Đợi người từ thảo nguyên trở về rồi hãy tính. Bệ hạ sao có thể không chê bỏ cho được. Người chẳng qua chỉ là đang tự huyễn hoặc bản thân, hoặc giả là muốn trấn an người mà thôi. Bậc nam nhi đám đuối còn có thể dứt ra, tận nữ nhi đám đuối chẳng thể nào thoát khỏi. Kiếp trước sao ta lại chẳng hề nhận ra, tiểu trà lại tỉnh táo nhiều này, so với ta còn ra dáng bậc nữ chủ hơn. Quả nhiên nghe lời khuyên bảo, ắt chẳng thiệt thân. Kiếp trước có được một thị nữ đắc lực như vậy, vậy mà ta vẫn để bản thân phải khổ sở đến chết. Cứ yên tâm, tiểu thư nhà ngươi tự có định liệu. Lui ra đi,
hãy đem chuyện Cố Minh Triệt vì ta mà để chống hậu cung, giữ thân như ngọc, truyền khắp kinh thành. Tiểu thư, ngươi định làm gì vậy? Đã là bệ hạ của chúng ta, chỉ trời lập thệ. Vậy thì, chúng ta hãy giúp ngài ấy dựng tấm bia tiết hạnh này thật cao lên. Nhược Bằng có một ngày, bài phương này một khi bị đập bỏ, hắn ắt sẽ đánh mất tín nghĩa, đánh mất cả lòng dân. Trong lòng nàng ấy tự có định liệu. Cái gọi là định liệu của nàng chính là hư bám lấy một cái nam nhân bội tín vong nghĩa, cùng lời hứa hão huyền lừa mị kia, hãy truyền cáo rộng rãi rằng Phó Chi Giao này, nhãn quang chọn nam nhân quả thực là mù quáng tột độ. Khoan đã, hình như ta tự mắng cả chính mình rồi. Vương gia, Vương phi hóa ra lại là nữ nhân của Vệ đế, thật khiến ta không khỏi kinh ngạc. Nếu như ngươi biết được, sau này tình lang của nàng ta chẳng phải chỉ có một người, khiến ta phải đội lên đầu tầng tầng lớp lớp mũ xanh, thì e là còn kinh hãi hơn nhiều. Tiểu thư, ngươi phục sức như thế này là định đi đâu vậy ạ? Ngươi tưởng tiểu thư nhà ngươi thật sự cam tâm tình nguyện gả tới Thảo Nguyên để sống kiếp an long ở lỗ nơi đó sao? Ngươi xem, Thảo Nguyên thập bộ, Tiêu Phá Giã, kẻ mà ta phải gả cho, nay đương là vương của bộ tộc Sắc Lạc. Song le, bộ tộc Sắc Lạc hiện thời thế yếu lực mỏng, cần phải nương nhờ vào bộ tộc Hãn Hải hùng mạnh. Ta định nhân lúc này lẻn đến sứ quán, tìm gặp vương tử mạnh trản của bộ tộc Hãn Hải, thương nghị một mối đại sự. Thú vị thay. Đại ca, chẳng phải huynh nói sẽ ở lại bộ tộc Sắc Lạc luyện binh, không cùng sứ đoàn đến Vệ quốc hay sao? Đến để thu xếp một kẻ, là kẻ nào mà khiến đại ca phải đích thân bôn ba một chuyến? Việc của đại ca chớ nên đa sự các bộ tộc Hãn Hải của ngươi nhờ đâu mà lớn mạnh rồi sao? Phải, đa tạ đại ca đã đứng sau hiến kế định sách. Đại ca cứ yên tâm, tiểu đệ nguyện làm kẻ tiên phong dẫn lối. Đợi ngày tiểu đệ thu phục được bát bộ, khi ấy xin được hai tay dâng lên ngài. Ngươi làm tốt lắm. Chuyến đi sứ lần này, ta sẽ thay ngươi xuất diện. Đa tạ huynh trưởng. Ta nhớ Mạnh Trản vốn dĩ mặt phệ tai to, vóc dáng đâu có gầy gò, rắn giỏi thế này thôi bỏ đi, vẫn là hạng vô lễ. Thị nữ trong sứ quán này, từ bao giờ lại trở thành hạng người thế này rồi? Buông ta ra. Ta là vương phi tương lai của Tiêu Phá Giã, nhị tiểu thư Phó gia, Phó Chi Giao. Vương phi tương lai đến để dâng trà cho bổn vương sao? Chẳng lẽ nàng đã nhất kiến trung tình với bổn vương, nên muốn... Mạnh vương tử, ngài đa lự rồi. Ta đến đây là muốn cùng ngài bàn chuyện hợp tác. Ta biết rõ thập bộ Thảo Nguyên vì sao lại muốn ta đi hòa thân, chính là để sỉ nhục Cố Minh Triệt. Song ta vốn chẳng phải là nhân tuyển vẹn toàn nhất. Cố Minh Triệt có một người tẩu tử Góa Bộ. Hai người họ nương tựa lẫn nhau suốt mấy mươi năm, vừa là thân nhân lại càng giống tình nhân. Nói tiếp đi. Vệ quốc vốn cực kỳ trọng đạo hiếu, thường nói trưởng tẩu như mẫu. Nhược Bằng để Tiêu Phá Giã kia cưới Hoa Tâm Nhụy, một là có thể khiến Cố Minh Triệt phải chịu nhục, hai là khiến hắn phải nếm trải nỗi đau mất đi người thương. Đối với hắn mà nói, đây mới thực là nỗi sỉ nhục khôn cùng. Chuyện này e là có chút ủy khuất cho dã vương của bộ tộc Sắc Lạc ta rồi. Có sao? Ta nghe nói người Thảo Nguyên vốn chẳng mấy bận tâm đến tiết hạnh của nữ tử. Chuyện phụ tử tương kế, thu nạp nữ nhân của cha cũng chẳng phải hiếm thấy. Huống hồ Tiêu Phá Giã này vốn tính phong lưu phóng túng, lại là kẻ ham mê sắc dục. Nàng Hoa Tâm Nhụy này dung mạo cũng thật kiều diễm. Hai người này quả là một đôi trời tác chi hợp. Bản vương nào có được dung quang rạng rỡ như vậy. Phó Chi Giao, hóa ra từ kiếp trước ngươi đã bắt đầu thêu dệt thị phi về ta từ lúc này rồi. Ngay đến đây, chuyện này xem ra chỉ mang lại lợi lộc cho riêng ngươi mà thôi. Bản vương cớ gì phải tương trợ ngươi. Mẫu thân ta vốn là đích nữ của Đồng gia vùng Nhạc Dương. Đồng gia chính là bậc hào phú kinh thương lừng lẫy phương Nam, hiệu buôn của gia tộc, trải khắp Trung Nguyên, Tây vực cho đến tận Nam Dương. Mạnh Trản vương tử, Nhược Bằng vương tử nguyện ý hợp tác cùng ta, thì long thú cùng ngựa quý nơi Thảo Nguyên đều có thể thông qua Đồng gia thương hội mà lưu thông khắp thiên hạ. Trà diệp, muối sắt trốn Trung Nguyên cũng có thể thu mua với giá rẻ. Ngọc bội này xin làm tín vật, chỉ để khỏi phải xuất giá, mà cam lòng kéo cả mẫu gia vào vòng nguy khốn sao? Tục ngữ có câu rất hay,
thà để đạo hữu hy sinh, quyết không để bần đạo chịu khổ. Trước kia, ta đã có quá nhiều điều hối tiếc. Nay, ta muốn sống lại một đời. Di Hận. Sống lại một đời. Chẳng lẽ nàng ta cũng trọng sinh rồi sao? Phó Chi Giao, có phải ngươi cũng trọng? Chủ tử, xin hãy bình tâm, ngài hiện đang mang gương mặt của vương tử Mạnh Tràn. Nếu nàng ta bỏ mạng tại đây, thì cả bộ tộc Hãn Hải đều phải gánh tội thay ngài. Cuộc hòa đàm giữa hai nước ắt sẽ đổ vỡ. Giải khai. Nhẫn nhịn, vạn lần phải nhẫn nhịn. Cùng lắm thì đợi ngày khác lôi ả vào chốn ngõ vắng, rồi cứ thế mà ra tay hạ thủ. Bớt lời vô dụng đi. Ngươi vừa rồi có phải đã bóp cổ ta không? Vừa rồi trên cổ ngươi có con muỗi. Ta chỉ là thuận tay đánh đuổi nó đi thôi. Ngươi xem. Vậy ra ta còn phải đa tạ ngươi sao? Không cần khách khí. Đã vậy, Mạnh Tràn vương tử, như bằng các hạ đồng ý giao kèo này tại yến tiệc sứ thần 3 ngày sau, xin hãy thỉnh cầu với bệ hạ nước Vệ, thay đổi đối tượng hòa thân. Vậy hôm nay ta xin cáo từ tại đây, hẹn gặp lại sau 3 ngày. Xin hãy dừng bước. Đã đạt thành thỏa thuận, chi bằng cạn chén rượu sữa ngựa này rồi hãy đi. Mời. Thật chẳng rõ trong hồ lô của người này đang bán thuốc gì. Phó cô nương, đành phiền nàng lấy giúp ta cuốn Hãn Hải binh sách trên giá kia, mang lại đây cho bản vương. Kiếp trước, Phó Chi Giao, sau khi gả tới Thảo Nguyên 3 năm mới thông thạo quyết văn. Giờ đây, nếu nàng ta có thể chuẩn xác lấy được quyển sách ấy, có sách ký. Thứ hắn vừa cầm trong tay lẽ nào là bản đồ bố phòng biên giới? Nếu ta tỏ ra thông thạo mông văn, thì đối với hắn mà nói, chẳng phải ta sẽ trở thành một kẻ đồng hành quá đỗi nguy hiểm sao? Hắn đang dò xét ta. Mạnh Tràn vương tử, là quyển nào vậy? Ta xem không hiểu. Xem ra là ta đã đa lự rồi. Ta sẽ tự mình tìm. Vậy ta xin cáo từ trước. Ừ. Chủ tử, động tác giả vờ xu mũi vừa rồi của ngài thật là tự nhiên quá đỗi. Vương phi tương lai chẳng hề mảy may nghi ngờ. Ta cũng thấy vậy. Mạnh Trạm vương tử này e là thần trí có vấn đề rồi. Có ai đời diệt mũi lại dùng cách bóp chết như thế chứ? Hắn nhất định là muốn sát hại ta. Nhưng mà vì cớ sự gì chứ? Ta nào có đắc tội gì với hắn đâu. Ngươi mau giúp ta phân giải đôi điều. Có cách rồi. Tiểu thư, ngươi xem này. Đông, Tây, Nam, Bắc phòng. Tiểu thư, ngươi hãy chọn một con số. 1, 2, 3. Tiểu thư, là tình sát. Bệ hạ. Bệ hạ. Trưởng tẩu, ngươi thực sự đã hứa ban ngôi vị hoàng hậu cho Phó Chi Giao sau 3 năm sao? Sao ngươi lại biết được? Đâu chỉ riêng mình ta biết, hiện nay khắp cả kinh thành đều đã hay biết. Ta rõ ràng chỉ là muốn dùng kế hoãn binh để trấn an A Giao. Những lời tư mật nhường này, sao có thể? Khoan hãy nói đến việc Phó Chi Giao suốt 3 năm qua đã bị biết bao nam nhân thảo nguyên vấy bẩn, thân xác ấy đã nhơ nhuốc đến nhường nào, vậy mà người lại dám hứa rằng trong kỳ hạn 3 năm sẽ giải tán hậu cung để chống ngôi vị hoàng hậu. Còn ta thì sao? Ngươi đã hứa với ả rồi, vậy bản cung phải tính thế nào đây? Bản cung phải làm sao đây?
Nàng hãy khẽ giọng một chút. Hoa Tâm Nhụy, hãy chú ý thân phận của nàng. Thân phận? Ta là Khang Vương Phi, là trưởng tẩu của ngài. Nhưng giữa chúng ta, lẽ nào thật sự chỉ là quan hệ giữa tẩu tẩu và bệ hạ thôi sao? Những ngày tháng tại phủ Vĩnh Sương Hầu đó, những đêm trường giá lạnh ấy, ngài đều đã quên sạch rồi sao? Trẫm nay đã là thiên tử, danh dự của trẫm còn quan trọng hơn những thứ vụn vặt như chút tình xưa nghĩa cũ kia của nàng. Ngươi nếu còn muốn yên ổn ngồi vững vị trí Khang Vương Phi thì hãy dứt bỏ những tâm tư không nên có. Lui xuống đi. Phó Chi Giao, chính ngươi đã hủy hoại mọi thứ của ta. Dựa vào đâu mà mọi điều tốt đẹp đều thuộc về ngươi? Nghe danh phó đại tiểu thư của phó phủ, Phó Chi Vi, dạo gần đây cũng bị Phó Chi Giao hành hạ không ít. Đi đi, mời nàng ta vào cung tương kiến. Tuân mệnh. Chiêu Ninh công chúa giá đáo. Chẳng phải nói Phó Chi Giao so với tỷ tỷ Phó Chi Vi vốn dĩ tầm thường lắm sao? Sao lại có thể dung mạo tuyệt trần đến thế? Xem ra danh hiệu đệ nhất mỹ nhân kinh thành này đã đến lúc phải đổi chủ rồi. Phải đó, gả một giai nhân sắc nước hương trời nhường này đến thảo nguyên chúng ta, xem ra vệ quốc quả thực vô cùng thành tâm. Trước kia trẫm chỉ nghĩ nàng là người hiểu lòng vừa ý, chẳng ngờ lại chưa từng nhận ra A Giao của trẫm lại có vẻ đẹp rực rỡ, lộng lẫy đến nhường này. Thật là hời cho lũ man di này quá. Phó Chi Giao chẳng phải vốn dĩ vẫn luôn xinh đẹp như vậy sao? Sao đám người này lại có phản ứng kinh ngạc đến thế? Cứ như thể lần đầu tiên được diện kiến nàng vậy. Kiếp trước, Phó Chi Giao, nàng hiếm khi kể với ta về những ngày tháng tại Đại Ngụy. Nay xem ra, nàng của thổi trước sống chẳng khác nào như Lữ Bạc Băng. Na Tốc, ta chợt nhận ra, bấy lâu nay, đối với vương phi của bổn vương, sự hiểu biết vẫn còn quá ít ỏi. Kiếp trước dẫu giấu mình kín kẽ, cẩn trọng dè dặt cũng chẳng thoát khỏi số kiếp. Kiếp này, cứ sống một phen oanh oanh liệt liệt vậy. Lão nương chẳng buồn diễn nữa. Muội muội, chẳng phải tỷ tỷ muốn cổ trách muội, nay muội đã là Chiêu Ninh công chúa, giá thế quả thực không hề nhỏ, lại dám trễ nải đến nhường này, khinh mạn cả bệ hạ và sứ thần. Hóa ra kẻ ác muốn hành xảo lại có thể lộ liễu đến thế. Giá thế của muội muội sao lớn bằng gan trời của tỷ tỷ được? Bệ hạ còn chưa mở lời, tỷ đã vội vàng định tội. Sao nào? Lẽ nào tỷ thấy địa vị của mình còn cao hơn cả bệ hạ? Bệ hạ xin hãy thứ tội, thân nữ tuyệt không có ý đó. Không ngại. À, Chiêu Ninh công chúa, vào chỗ ngồi đi. Phó Chi Vi này, bảo tìm cách gây khó dễ, chẳng ngờ lại là kẻ vô dụng, như pháo điếc chẳng kêu lấy một tiếng, đúng là hạng phế vật, thật là phế vật. Bệ hạ, chỉ uống rượu đàm đạo thế này thật quá tẻ nhạt. Vệ quốc liệu có thể góp thêm chút trò vui khác chăng? Nhắc đến tài nghệ, Chi Giao muội muội vốn tinh thông vũ đạo nhất, chi bằng hãy mời muội ấy vì các vị khách từ phương xa ghé thăm, múa một khúc để góp vui cho tiệc rượu. Ý mọi người thế nào? Hoa Tâm Nhụy này quả nhiên vẫn chưa chịu yên phận. Bản vương sao chẳng nhớ, Phó Chi Giao kiếp trước biết múa bao giờ. Ta nghĩ các tướng sĩ nơi thảo nguyên chắc hẳn không muốn xem múa hát đâu nhỉ. Mạnh Trạm vương tử, ngài thấy có đúng không? Ai nói vậy? Chúng ta vốn thích được chiêm ngưỡng điệu múa của Đại Ngụy vương cơ, có đúng chăng? Ta thấy ngươi rõ là đang cố tình làm khó ta. Muội muội, vì vinh quang của Đại Ngụy ta, hãy múa một khúc đi. Nhưng muội vốn chẳng biết vũ đạo, cùng lắm chỉ biết đánh chống lui quân mà thôi. Muội muội, hà tất phải khiêm tốn, bổn cung tin tưởng muội. Bệ hạ, Khang Vương Phi chỉ dựa vào lòng tin thôi sao ắt có thể khiến người đời sở hữu tài nghệ. Vậy chi bằng hãy điều nàng ta tới Khâm Thiên Giám. Chỉ cần nàng ta tin tưởng quốc khố sung túc, quốc thái dân an, ắt có thể hóa hủ bại thành thần kỳ.
Lời này của ngươi là có ý gì? Bản cung tự mình đã thấy ngươi múa nên mới nói như vậy. Vậy xin hỏi Vương Phi, ngươi đã thấy ta múa vào lúc nào, tại địa điểm nào, trong buổi cung yến nào? Liệu có người thứ ba nào làm chứng chăng? Xin hãy tường tận kể lại xem nào. Nhược bằng người không thể nói ra, đó chính là ngay trước mặt các vị sứ thần đây. Mà buông lời sằng bậy, dối gạt bằng hữu từ phương xa tới, ác ý phỉ báng, công chúa sắp lên đường hòa thân, phá hoại tình bang giao giữa hai nước. Khang Vương Phi, ngươi có biết đây là trọng tội chăng? Ta có thể làm chứng, ta cũng từng nhìn thấy qua. Muội chớ nên khiêm tốn nữa. Muội đã thấy rồi mà. Tỷ tỷ, chính là lúc tỷ cầu xin muội tiến cử tỷ nhập chủ trung cung, đã xem qua rồi. Ngươi nói bậy, ta không có. Xem kìa, thật đúng là trước sau bất nhất. Vừa mới nói chưa từng xem qua. Có thời gian này, còn biểu diễn múa may làm gì? Tỷ tỷ cùng Khang Vương Phi kẻ tung người hứng, chẳng phải sẽ đặc sắc hơn sao? Đây chính là cung đấu trong truyền thuyết ở Trung Nguyên sao? Quả là đặc sắc lắm. Hãy xem đứa con gái ngoan mà ông dạy dỗ kìa, còn không mau hướng về Khang Vương Phi và bệ hạ mà thỉnh tội. Vừa rồi khi Khang Vương Phi phỉ báng con, người lại chẳng hề lên tiếng, đến tận bây giờ mới chịu bước ra để bắt con phải ngậm miệng sao? Người đường đường là lễ bộ thượng thư, việc liên quan đến quốc thể, đến thanh dự của công chúa thì người giả câm giả điếc, đến khi ra trạch bất ninh, người lại đứng ra thị uy phong. Hóa ra trong lòng người, chẳng lẽ quốc sự lại không bằng chút thể diện tư gia họ Phó của ngươi sao? Phó Chi Giao, bản lĩnh đã kém cỏi thì chớ có tự bày trò diễn kịch. Phó Chi Giao, đừng có nói lời sằng bậy. Ngươi rõ ràng tinh thông vũ đạo, lại không cam lòng hiến vũ trước mặt sứ thần Thảo Nguyên, lại còn dám vu khống bổn Vương Phi nói lời hàm hồ. Hôm nay, ngươi nhất định phải cho quý khách Thảo Nguyên một lời tạ tội. Bắt ta tạ tội sao? Ngươi muốn ta tạ tội có đúng không? Ngươi muốn có một lời giải thích sao? Ngươi, đây chính là lời giải thích của ta. Ngươi dám đánh ta? Ta chính là Khang Vương Phi, ngươi dám sỉ nhục hoàng thân quốc thích sao? Ta đánh ngươi chính là đang giữ thể diện cho ngươi. Nếu ngươi cảm thấy như vậy là sỉ nhục, vậy thì hành vi ác ý phá hoại bang giao, vu khống công chúa sắp sửa đi xa hòa thân. Trong tình cảnh này, chút chuyện đó bão bành gì? Kẻ như ngươi mới thực là kẻ làm nhục hoàng thất, khinh nhờn bệ hạ. Bệ hạ, đủ rồi. Kiếp trước sao ta lại chẳng hề hay biết, Vương Phi của bổn Vương lại ngông cuồng đến thế, thú vị đến nhường này. Chủ tử, xin hãy tỉnh táo lại, chẳng phải chúng ta đến đây để lấy mạng nàng ta sao? Vẻ mặt đầy ý tán thưởng này của ngài là thế nào đây? Ta tự biết rõ, chẳng cần ngươi đa sự. Đủ rồi, Chiêu Ninh, hãy dừng lại ở đây thôi, chớ có làm loạn thêm nữa. A Giao, hãy biết điều một chút, nếu muội còn tiếp tục gây hấn, ta sẽ không ban ngôi vị hoàng hậu cho muội nữa đâu. Cần gì cái ngôi vị hoàng hậu kia của người, toàn ban cho những thứ hư danh chẳng đáng một xu. Ta không hề làm loạn, ta chỉ muốn đòi lại một lẽ công bằng mà thôi. Công chúa hoàng tộc phải làm gương sáng cho bậc khuê tú trong thiên hạ. Ngày hôm nay, Chiêu Ninh công chúa Phó Chi Giao thất nghi trước ngự tiền, lời lẽ mạo phạm Vương Phi, buông lời ác độc, tước bỏ phong hiệu Chiêu Ninh công chúa của ngươi. Cái tát nàng ta giáng xuống ta, không thể cứ thế mà bỏ qua được. Phó Chi Giao, mau tạ lỗi với Khang Vương Phi. Chẳng lẽ còn phải tạ lỗi với một con cẩu sao? Được lắm. Đến trẫm cũng chẳng còn gì để nói nữa rồi. Khang Vương Phi, ngươi muốn định liệu thế nào? Phó Chi Giao nàng ta chỉ là một công chúa mang họ ngoại được sắc phong mà dám ngông cuồng đến thế. Cái tát này, ta nhất định sẽ bắt ngươi trả lại gấp 10 để trấn hưng uy nghiêm của hoàng thất đại vệ.
Người đâu? Mau giữ chặt Phó Chi giao cho ta. Các ngươi dám sao? Lui ra. Phó Chi giao, bản vương phi hôm nay sẽ dạy cho ngươi biết thế nào là quy củ. Thật xúi quẩy, sao ta lại nhớ đến Tiêu Phá Giã, tên nam nhân trăng hoa đê tiện đó chứ? Mạnh Trạm vương tử, ngươi có ý gì? Đây là nội sự của vệ quốc. Cho dù không phải là Chiêu Ninh công chúa, Phó Chi giao cũng là vương phi tương lai của bộ tộc Sắc Lạc ta. Vệ đế, bản vương muốn hỏi ngài một câu, vị Khang vương phi này rốt cuộc là muốn đánh nàng ta, hay là muốn mượn yến tiệc lần này để vỗ mặt 10 bộ tộc Thảo Nguyên chúng ta? Muốn tuyên chiến với Thảo Nguyên chúng ta sao? Đồ phụ nhân vô tri, ngươi muốn hại trẫm sao? Lẽ nào tình giao hảo thâm trọng với Vương Đình Thảo Nguyên lại để hoen ố sao? Mạnh Trản vương tử, trẫm tuyệt đối không có ý này. Thảo nào đại ngụy lại bại trận dưới tay ngươi. Cố Minh Triệt à, Cố Minh Triệt, ngay cả bậc thầy biến diện trong hí kịch cũng chẳng thể đổi mặt nhanh bằng ngươi. Đã là Khang vương phi này, không biết nặng nhẹ như thế, lại dám để vương phi tương lai của Thảo Nguyên ta đích thân xuống sân hiến vũ để tạ tội. Chi bằng vì 10 bộ tộc Thảo Nguyên chúng ta hãy khởi vũ một khúc. Tốt, hay lắm. Bệ hạ, Khang vương phi đã là vương tử thành tâm tương mời, nàng hãy múa một điệu đi. Bệ hạ, đa tạ Mạnh Trạm vương tử đã trượng nghĩa chấp ngôn. Thật là hạng nữ nhân thiếu phẩm vị. Mạnh Trạm vương tử, tuy rằng lúc nãy tại yến tiệc ngài đã nói giúp cho ta, nhưng theo như giao kèo giữa chúng ta, ngươi nên tâu với bệ hạ đổi Hoa Tâm nhị đi hòa thân. Cớ sao ngươi lại chẳng hề nhắc tới? Kiếp trước ngươi đã phản bội bản vương, thì kiếp này lẽ nào bản vương lại để ngươi được yên thân? Bởi lẽ bản vương nhận thấy ngươi so với ả góa phụ kia còn thú vị hơn nhiều. Hay là trực tiếp gả cho bản vương đi, làm nữ nhân của bản vương. Phía Tiêu Phá Giã, bản vương sẽ đứng ra thu xếp. Ngươi thấy thế nào? Tới rồi, lại là những lời lẽ ngạo mạn kinh điển đó. Xem ra ta phải dùng chiêu trò còn khoa trương hơn hắn, lấy độc trị độc vậy. Được thôi, vậy thì cứ theo quy tắc nơi Thảo Nguyên, tỷ thí võ nghệ định đoạt. Chỉ cần ngươi có thể đánh bại Dã Vương cùng với 3.721 kẻ ái mộ ta tại Đại Ngụy, ta sẽ cân nhắc lại. Kiếp trước sao ta chẳng hề hay biết nữ nhân này lại tự phụ đến nhường này. Chẳng cần so bì, bộ tộc Hãn Hải ta vốn cường thịnh hơn bộ tộc Sắc Lạc của hắn. Tiếp thay, ngài lại là kẻ vô dụng. Từng nghe Dã Vương Thảo Nguyên Tiêu Phá Giã, thân cao 8 thước, võ nghệ siêu quần, một đêm 8 lượt, thi thế như hồng, may kiếm mắt sao, dụng binh như thần. Hắn mới chính là bậc anh hùng chân chính, là đại bàng tung cánh giữa Thảo Nguyên. Ta chỉ mong có được một nam tử như thế để kết làm vị hôn phu của mình. Nàng ta vậy mà lại đang khen ngợi ta, nghe qua thì đúng là lời hay ý đẹp, nhưng sao cứ thấy có điều chi lạ lẫm. Ngươi cũng ái mộ Tiêu Phá Giã sao? Dẫu sao cũng chẳng thích kẻ dung mạo xấu xí như ngươi, gương mặt sau lớp mặt nạ kia, chắc hẳn cũng khó coi như vậy. Ta mà xấu xí ư? Ta đây cũng là bậc thân cao 8 thước, vốn là hùng ưng của chốn Thảo Nguyên này. Thôi đi đại ca, bản thân Vinh dung mạo thế nào, chẳng lẽ lòng Vinh lại không tự rõ sao? Tiêu Phá Giã. Tiêu Phá Giã. Hỏng rồi, hỏng thật rồi. Vừa rồi ta còn ở ngay trước mặt hắn, lời lẽ ca tụng hắn thật là hoa mỹ, kẻ trọng sĩ diện hão như hắn chắc hẳn đang đắc ý khôn cùng. Không đúng. Điểm mấu chốt là cớ sao hắn lại ở nơi này, lại còn mạo danh Mạnh Trản nữa. Mới đó mà đã nhìn đến ngẩn ngơ rồi sao? Giờ đây nàng thấy ta và Tiêu Phá Giã ai là kẻ khó coi hơn. Dẫu sao kiếp trước vào thời điểm này nàng vẫn chưa từng gặp ta.
Nhược Bằng nàng vừa gặp đã đem lòng ái mộ, ta sẽ thuận thế mượn danh phận của Mạnh Tràn mà quyến rũ nàng một phen, đợi đến khi nàng ta gả tới Thảo Nguyên, ta sẽ lập tức trở mặt chẳng nhận, khôi phục lại thân phận Tiêu Phá Giã, ghép cho nàng ta tội danh lăng nhăng trước ngày đại hỷ, hồng hạnh vượt tường. Ta mới thật sự là kẻ được cười nhất thế gian. Thân phận ta thấp hèn là bao, sao dám sánh vai cùng bậc phong lưu phóng khoáng, như điểu đường đường, ngọc thụ lâm phong, diện như quán ngọc, như bậc trích tiên hạ giới thế này. Trời cũng đã chẳng còn sớm nữa, sơn thủy hữu tương phùng, tiểu nhân xin cáo từ trước. Khoan đã, có gì đó không đúng, chẳng phải nàng ta vốn là kẻ ham mê nhan sắc nhất sao? Kiếp trước, đối với dung mạo này của bổn vương, nàng ta từng si mê đến mức không thể tự kiềm chế, sao giờ lại vội vàng rời đi như thế? Lời đề nghị của ta, nàng thấy thế nào? Nếu như nàng quả thực không nỡ dứt bỏ Tiêu Phá Giã, thì chúng ta vụng trộm qua lại, làm kẻ tình tự trong bóng tối của nàng, bổn vương cũng cam lòng. Không ổn. Phận nữ nhi chúng ta phải giữ gìn phụ đạo. Ngươi mà cũng biết hai chữ phụ đạo viết thế nào sao? Không ổn. Như vậy cũng tốt. Nhưng bằng ngươi không chịu đáp ứng, ta sẽ đem chuyện ngươi tặng ngọc bội cho ta công khai cho thiên hạ đều biết, khiến thế gian dấy lên lời đàm tiếu. Vật này ngài cứ cầm lấy mà tiêu khiển. Ngọc bội này vốn là vật tầm thường, từ một tiệm lâu đời mà ra, 10 văn một chiếc, già trẻ không lừa. Đã là tiên tử đây yêu thích đến vậy, thì vật này cũng xin tặng cho người. Nhưng bằng người vẫn còn hứng thú, hôm khác ta sẽ sai người mang tới hẳn một dương, mời ngài về sứ quán nơi ngài đang hạ lạc. Hóa ra, trong lòng nàng, hình tượng của bản vương lại vĩ đại đến nhường này. Vương gia, chẳng hay ngài vừa mỉm cười sao? Xin ngài hãy định thần lại. Vương phi ca tụng ngài trước mặt Mạnh Trạm vương tử, đây rõ ràng là chiêu phủng sát, muốn khiến Mạnh Trạm vương tử xem ngài là tình địch đấy ạ. Nàng ta đang muốn mượn đao giết người. Bản vương lẽ nào lại không biết, còn cần ngươi phải đa ngôn sao? Đêm nay ta nhất định sẽ lấy mạng nàng ta, tránh để đêm dài lắm mộng lại chúng phải quỷ kế của nàng ta. Chi bằng thay y phục, hành sự cẩn trọng. Na Tốc, đêm nay hạ sát nàng ta xong, chúng ta lập tức hồi quy Thảo Nguyên. Thật hoài nghi ngài và Vương phi kiếp trước vốn là tử thù, rốt cuộc là có thâm thù đại hận gì đây? Còn chưa chính thức thành thân, ngài đã lặn lội đến Trung Nguyên để lấy mạng nàng, còn nàng ta dẫu chưa từng diện kiến ngài, đã muốn dồn ngài vào tử lộ. Ngươi bớt đa sự đi. Nàng ta đã không muốn gả cho ta, lại còn dám bày kế hãm hại ta, bản vương quyết không dung thứ cho. Đại ca, có tin mừng, một tin vui kinh thiên động địa. Tốt nhất là đệ thực sự có tin mừng, xin huynh trưởng cứ yên tâm, những việc huynh đã giao phó, đệ đều đã chu toàn cả rồi. Đã làm chuyện gì? Huynh còn giả vờ với đệ sao? Trước đây huynh vội vã lặn lội đến Đại Ngụy, nói là muốn thu xếp một người, kết cục lại còn cùng đệ bày ra trò thay hình đổi dạng này, chẳng phải là vì muốn lấy mạng Phó nhị tiểu thư đó sao? Bởi lẽ nàng ta đã đắc tội với người trong lòng của huynh, huynh rõ ràng là đã đem lòng ái mộ vị Khang Vương phi kia. Ta có lòng với ai chứ? Ta có lòng với ai? Hoa Tâm Nhụy chứ ai? Những việc ngài làm tại yến tiệc hôm nay chẳng phải đều là để khiến cho nàng ấy chú ý hay sao? Ngài còn muốn xem nàng ấy múa, nhưng lại ngại chẳng tiện nói ra. Tiểu đệ đều hiểu rõ cả. Ngài cứ yên tâm, tiểu đệ đã phái người đến Vệ Quốc, đã đệ trình thiếp văn hòa thân, nói rằng muốn thay đổi người tuyển chọn. Chúng ta không cần Phó Chi Giao kia nữa, nhất quyết phải là Hoa Tâm Nhụy. Quay người lại, đại ca, giờ đệ mới thấu hiểu. Trước kia tiểu đệ vốn chẳng tường tận, hóa ra huynh lại yêu thích nhân thê. Đại ca, ngươi đã khóc đủ chưa? Sứ đoàn Thảo Nguyên kia thái độ vô cùng cứng rắn, chỉ đích danh yêu cầu trẫm phải đổi người. Trẫm biết phải làm sao đây? Trẫm là đang bảo toàn cho nàng, hay là bảo toàn cho sự thái bình của Giang Sơn xã tắc này? Thiếp thân đến đây không phải để cầu xin người thu hồi thành mệnh. Thiếp đến chỉ là muốn thưa với người rằng thiếp nguyện ý đi hòa thân. Nàng đã đồng ý rồi sao? Lại đây.
Thiếp nguyện ý đến Thảo Nguyên để hòa thân. Trước khi rời đi, thiếp có một tâm nguyện. Bệ hạ từng ban cho thiếp những niềm chí hoan trong đời. Mỗi khi nhớ về mùa đông năm ấy, thiếp lại hoài niệm về những năm tháng ấm áp xưa kia. Thiếp muốn bệ hạ xin hãy sủng ái thiếp thêm một lần nữa. Nàng điên rồi, điên rồi. Nàng định giăng bẫy trẫm, có đúng không? Có được đêm nay là có thể uy hiếp trẫm không gả nàng đi sao? Thiếp nào dám. Thế gian này vạn người đều có thể hãm hại người, nhưng thiếp thì không. Chủ tử, chúng ta chẳng phải đã định là đi hành thích Phó Chi Giao sao? Cơ sao nửa đường lại đưa nô tài đến đây? Nhìn xem. So với hạng nữ nhân vô tri như Phó Chi Giao thì hạng độc phụ như Hoa Tâm Nhụy này càng đáng tội chết. Nào ai ngờ được, ta vừa tới nơi này lại bắt gặp cảnh Xuân Cung sống động thế này. Vậy, chủ tử, chúng ta vẫn hạ thủ chứ? Sát nhân, sao khoái lạc bằng Chu Tâm? Bản vương đổi ý rồi. Đi, mau đưa Phó Chi Giao tới đây, hãy để nàng ta tận mắt chứng kiến vị hoàng đế tình thâm nghĩa trọng mà nàng ta hàng đêm mong nhớ, vì người mà giữ thân như ngọc. Ngay lúc này đây, đang cùng nữ nhân khác hành sự gì? Đi thôi. Chủ tử, xin hãy đợi nô tỳ. Kiếp trước, trước khi đại hôn, Tiêu Phá Giã vốn dĩ không hề đến Đại Ngụy. Tại sao kiếp này lại nảy sinh biến số? Chẳng lẽ kiếp trước hắn cũng giả dạng Mạnh Trạm mà đến Đại Vệ rồi, chỉ là ta không hề hay biết. Cũng phải, kiếp trước vào lúc này ta vẫn còn đang an phận nơi Khuê Các. Chẳng lẽ hắn cũng đã trọng sinh rồi sao? Không thể nào, không thể nào đâu. Chỉ là tự mình dọa mình mà thôi. Nhưng mà hắn mượn danh Mạnh Trạm để bày tỏ tình ý với ta, rốt cuộc là có ý gì đây? Thôi bỏ đi, không nghĩ nữa, thật là buồn ngủ quá đi. Vương phi, đứa trẻ này sau này giao cho nàng nuôi dưỡng. Nuôi ra đi, chớ làm phiền ta cùng Ô Lan hàn huyên. Nữ nhân này những lúc tĩnh lặng trông vẫn thuận mắt hơn đôi chút. Chớ lên tiếng, cẩn thận kẻo ta lấy mạng ngươi. Tiêu Phá Giã, gan ngươi cũng lớn thật, đêm hôm khuya khoắt lại dám leo lên giường ta, đừng trách ta xem ngươi như tiểu tặc mà đâm chết. Lão nương đây cũng chẳng cần gả tới Thảo Nguyên nữa. Mạnh Trạm vương tử, đêm hôm khuya khoắt, vương tử định làm gì đây? Hái hoa, chẳng lẽ không được sao? Thật là một tiếng khuyển sủa đầy khí thế, quả là đáng tội hình, đáng phải vào ngục, chịu cảnh xiềng xích. Người đâu? Đáng hận, ta đã không kìm lòng được. Nữ nhân này xem ra vẫn khiến người ta muốn âu yếm đến vậy. Còn muốn kêu la nữa chăng? Ngươi là đồ khuyển trệ sao? Mạnh Trạm vương tử, ta đã tỏ tường cùng ngài rồi, ta đối với ngài vốn chẳng chút tình ý, khẩn cầu ngài đừng tiếp tục quấy nhiễu ta nữa, ta tuyệt đối sẽ không gả cho ngài. Nàng không muốn gả cho ta sao? Nàng vốn dĩ chẳng hề muốn gả cho Tiêu Phá Giã, có đúng chăng?
Bằng không, nàng cũng chẳng tìm đến sứ quán này, là muốn ta thay đổi người đi hòa thân sao? Đáng hận, bị hắn nhìn thấu tâm can rồi, vậy thì đã sao? Ta thà rằng ở Đại Ngụy đào rau dại qua ngày cũng tuyệt đối không gả tới chốn thảo nguyên kia. Vậy nàng muốn gả cho ai? Là kẻ đó, tên quân chủ Đại Ngụy nhu nhược vô năng kia sao? Việc đó có can hệ gì đến ngươi? Được, tốt lắm. Hôm nay ta sẽ khiến nàng phải nhìn cho rõ, kẻ mà nàng hàng đêm mong nhớ, dốc lòng muốn gả, rốt cuộc là hạng người gì? Nhìn đi, đây chính là nam nhân mà nàng đã chọn, bên trong đó, A Triệt. Thảy đều là phường bại hoại như nhau, có ai cao quý hơn ai đâu. Phó Chi Giao, nhãn quang chọn nam nhân của nàng thật quá kém cỏi. Vì sao cứ mãi si mê những vị quân vương vô dụng này chứ? Mãi, kiếp này ta vẫn chưa từng tương ngộ Giang Tự Bạch, cũng chỉ có mối liên hệ với duy nhất một vị quân vương là Cố Minh Triệt, Tiêu Phá Dã, lẽ nào hắn? Quả nhiên là vậy, vụ thích sát tại Lương Đình, sát ý nồng đậm nơi sứ quán, lại thêm việc Tiêu Phá Dã đến đại vệ sớm hơn kỳ hạn, mượn danh Mạnh Trản để 5 lần 7 lượt gây khó dễ cho ta. Hết thảy mọi chuyện, nếu đặt dưới tiền đề Tiêu Phá Dã cũng đã trọng sinh, thì thảy đều hợp tình hợp lý. Hơn nữa, thời điểm hắn trọng sinh, dường như vẫn là... Thì ra là thế, kiếp trước khi ấy, quả nhiên không phải là ảo giác. Nguy rồi, thật là đại họa. Tiêu Phá Dã đã tận mắt thấy ta khiến hắn phải chịu nhục đội nón xanh rồi, chuyện này biết tính sao đây? Đang suy tính điều gì vậy, thật nghĩ mãi không thông. Chẳng lẽ chuyện trọng sinh thời nay lại nhan nhản như cỏ rác thế sao? Chuyện này có gì mà không thông chứ? Chẳng qua là hắn đã đoạn tuyệt tình ý với ngươi rồi. Vị bất gian, Mạnh Trản vương tử, ngươi nói xem, nếu như có kẻ khiến ngươi phải chịu nỗi nhục đội nón xanh, ngươi thấy chuyện này thế nào? Thấy thế nào ư? Ta sẽ đứng trước mộ phần của ả mà nhìn. Chẳng đến mức phải đoạt mạng, nghiêm trọng vậy sao? Sao lại không đến mức đó? Ngươi tiếp tục xem cho ta, mau xem đi. Ta hiểu rồi. Hắn muốn mượn danh phận Mạnh Trản để quyến rũ ta, đợi đến khi ta thực sự cắn câu, theo hắn đến thảo nguyên, hắn sẽ trở mặt vô tình, phủi sạch mọi ân tình, hiện nguyên hình là Tiêu Phá Dã, rồi khép ta vào đại tội, dùng thập bát đại hình để trả thù ta. Thứ âm thanh nỉ non này thật khiến ta buồn ngủ. Cố Minh Triệt tốt đến nhường nào, khiến nàng vương vấn. Đến thế, ai thèm luyến tiếc hắn ta chứ? Khóc lóc cái gì? Thật khiến người ta chướng mắt. Nhìn nàng rơi lệ, lẽ ra bản vương phải thấy đắc ý mới đúng, cơ sao trong lòng lại bứt rứt khôn nguôi. Thâm độc, thật là thâm độc. Bàn tay vừa chạm vào ớt tối qua, lại nỡ lòng nào quẹt lên mắt ta. Không xem nữa. Chiêu thức chẳng có gì mới mẻ, thật là vô vị. Đi thôi. Hỏa khí lớn như vậy, dùng chút canh mốc hạ hỏa đi. Chẳng hiểu sao lại nổi trận lôi đình, đúng là kẻ gan dở. Ngươi dám thốt thêm nửa lời, ta sẽ đuổi ngươi xuống khỏi xe ngựa, tự mình quốc bộ về đi. Điên, phong tư trác tuyệt. Ta là đang tán dương Mạnh Trạm vương tử. Điên, phong độ hiên ngang, thiếu niên lang. Làm phiền ngài rồi. Chi bằng đừng đắc tội thì hơn, nhìn bổn vương làm chi, còn nhìn nữa, ta sẽ móc mắt ngươi ra, ta nhìn chàng. Bởi lẽ, dung mạo chàng thật kiều diễm. Lời lẽ đường mật. Kế sách hiện giờ, chỉ đành cùng hắn diễn kịch, tạm thời cầm chân hắn xem sao. Bổn vương, hỏi nàng lần cuối cùng, có muốn cân nhắc đổi một nam nhân khác chăng? Cố Minh Triệt kia chẳng đáng để nàng nương tựa đâu. Gót sắt của bổn vương, sớm muộn gì cũng san bằng đại vệ của hắn. Thực ra, trải qua bao sóng gió nhiều ngày, thần nữ cũng đã thông suốt rồi. Thần nữ đối với Cố Minh Triệt, quả thực đã tuyệt nhiên không còn tình ý. Nhưng trong một thời gian ngắn ngủi, để thần nữ lại trao lòng cho một người khác, chuyện này e là có đôi phần nan giải. Không cần gấp gáp, ta có thể học theo nam tử trung nguyên các người, từ tốn mưu cầu, chậm rãi tiến tới. Ta nhất định sẽ đối đãi tốt với nàng, nàng hãy cho ta thêm thời gian. Ta nhất định sẽ khiến nàng phải động lòng với ta. Vậy thần nữ xin đa tạ vương tử. Trời cũng đã chẳng còn sớm nữa, thần nữ xin phép hồi phủ trước.
Để ta đưa nàng về phủ. Ngài, chẳng phải nên từ từ mưu tính sao? Không được, ta phải thừa dịp bản thân còn nắm giữ tiên cơ, trước khi bị Tiêu Phá Dã vờn đến chết phải ra tay hạ thủ hắn trước. Sao ngài lại tới đây? Tự nhiên là vì sợ nàng nhung nhớ bản vương, nhớ đến mức không màng ăn uống. Chẳng phải trời vừa hửng sáng, ta đã tới đây để nàng được thỏa sức ngắm nhìn rồi sao? Quả thực có nghĩ tới, nghĩ xem làm cách nào để lấy mạng ngươi. Đang viết thứ gì vậy? Việc này can hệ gì đến ngươi? Cảnh giác đến thế sao? Có liên quan đến ta chăng? Ngươi bớt tự phụ đi. Cái này, đây là tuyệt mệnh thư của ta. Ngươi đang nói năng hồ đồ gì vậy? Để ta xem. Ngươi cầm tinh loài chó sao? Đêm qua, ta bị một nam tử lạ mặt bắt đi. Thanh bạch đã chẳng còn. Tuy nhiên đã tận. Ta chẳng còn dũng khí để sống tiếp trên cõi đời này nữa. Ta chẳng thể nào vượt qua nổi nút thắt trong tâm khảm này. Bởi thế, ta định lấy cái chết này để lại cho nhân gian một bức tuyệt mệnh thư để minh chứng cho sự thanh bạch của bản thân. Thôi đừng diễn kịch nữa. Dẫu ta có chết, cũng chưa chắc ngươi đã chịu quyên sinh. Được rồi, ta không xem nữa là được chứ gì. Mời ngồi. Được rồi, mau an tọa đi, tất thảy đều nghe theo ý người. Kiếp trước, Tiêu Phá Dã ngoại trừ tính trăng hoa, kỳ thực đối đãi với ta cũng chẳng tệ. Dừng lại đi, Phó Chi Giao, tên phụ bạc này vốn dĩ muốn lấy mạng ngươi, hãy tỉnh táo lại đi. Đồng minh hành thích ngươi cũng đã tìm xong, cung đã dương, không thể quay đầu. Hoắc tiểu tướng quân, mạo muội mời ngài đến đây là muốn cùng ngài bàn chuyện hợp tác. Giữa ta và ngươi có chuyện gì để hợp tác sao? Hành thích Tiêu Phá Dã, thảo nguyên kia quá đỗi xa xôi. Khoan đã, Tiêu Phá Dã, chẳng lẽ hắn sắp đến Đại Ngụy rồi sao? Sao nàng lại tường tận việc này? Chuyện đó ngài không cần bận tâm. Hoắc tiểu tướng quân, ngài chỉ cần biết rằng ta không muốn đi hòa thân. Còn ngài, vốn mang trên mình mối thâm thù sát phụ, mục tiêu của chúng ta vốn dĩ tương đồng, chính là lấy mạng Tiêu Phá Dã. Hiện tại, cơ hội này đã ở ngay trước mắt. Ngài có muốn cùng ta hợp tác chăng? Chuyện này không cần phải lo lắng, hành tung của Tiêu Phá Dã ta đều đã nắm rõ cả rồi, ngươi chỉ cần trước tiên làm thế này, sau đó lại thế này. Như thế, ắt sẽ dễ như trở bàn tay. Được, tốt lắm. Vì để báo thù sát phụ, cũng là để tránh kiếp hòa thân. Mạnh Trạm vương tử, hãy bảo chủ sư phủ ngài nêm ít muối thôi, để ngài bớt rảnh rang mà tìm đến ta suốt ngày. Đây cũng là vì tương lai của đôi ta mà góp thêm tâm sức. Ngày hôm nay,
khiến trong mắt nàng có ta, thì ngày mai trong lòng nàng ắt sẽ có ta. Mấy lời sáo rỗng quỷ mị này, ngươi học ở đâu thế? Thật khiến người ta phát ngấy. Lão nương ta nhẫn nhịn ngươi thêm lần này nữa thôi. Mạnh Trạm vương tử, thu thực với ngài. Mấy ngày qua, ta đã rất nỗ lực để hàn huyên cùng ngài. Vốn dĩ ta đã tự nhủ rằng hay là cứ tạm bợ cho xong, nhưng quả thực ta không sao làm được. Tạm bợ? Bản vương mà còn cần ngươi phải tạm bợ sao? Ngươi xem, cái tính nết này của ngươi, lũ khuyển ta nuôi, chẳng bao giờ dám sủa càn trước mặt chủ. Xem ra đôi ta vốn chẳng tương hợp, nhưng cũng chẳng hề chi, chúng ta vẫn có thể kết nghĩa tỉ muội. Dẫu sao thì ta cũng chẳng mấy mặn mà với hạng người nơi thảo nguyên hoang dã ấy. Ngươi định làm gì? Thật quá đỗi tởm lợm, ta phải tẩy uế miệng lưỡi mới được. Mưu sự đã thành, mời các hạ nuốt trọn độc dược này. Cút, ngay lập tức cút khỏi mắt ta. Đáng chết, là ta nhất thời xung động. Hôm nay nàng đuổi bổn vương đi, ngày mai bổn vương lại đến, ngày kia cũng sẽ đến. Cho đến khi nào nàng đem lòng yêu bổn vương mới thôi. Đợi ngươi sống sót qua ngày mai rồi hãy nói. Tiêu Phá Dã vốn có tài quá mục bất vong, chỉ một chút bất thường cũng đủ khiến hắn sinh lòng cảnh giác. Tướng quân có thể tại đại lộ Tây Bình an bài thêm vài tên mật thám. Chủ tử, có chuyện gì? Có điều bất thường. Đi. Đường đến sứ quán có 2 ngả. Bản tính hắn vốn cẩn trọng, ắt sẽ băng qua ngõ hẻm mà đi, mượn thế địa hình hòng thoát khỏi sự truy kích. Chút cạm bẫy này tuy chẳng thể ngăn được người, nhưng cũng đủ để tiêu hao thể lực của hắn, khiến kịch độc trong cơ thể phát tác. Tiểu tướng quân đã ở phố Quảng An, bố trí sẵn trận mai phục cuối cùng. Xông lên. Chủ tử. Chủ tử. Chủ tử, ngài làm sao vậy? Có điều bất ổn. Toàn thân ta không còn chút sức lực nào. Phó Chi Giao, ngươi dám hạ độc bổn vương? Ngươi thực sự muốn lấy mạng ta sao? Vì sao bất luận là tiền kiếp hay đương thời, nàng đối với ta vẫn luôn chán ghét đến nhường này? A Giao, bổn vương hôm nay sẽ truyền cho nàng một tuyệt kỹ độc môn. Kỳ thực, trước đây người đối với ta cũng không hẳn là tuyệt tình, nhưng suy cho cùng, hắn vẫn là vị sát thần máu lạnh ấy. Giữa chúng ta chỉ còn lại sinh tử phân tranh. Tiêu Phá Dã, ngươi chớ trách ta. Ngươi không chết thì ta chẳng thể nào sống đời tự tại. Phá Vân Tiễn. Phó Chi Giao, hóa ra ngươi cũng đã trọng sinh trở lại rồi.
Dừng tay. Tiêu Phá Giã. Vì cớ gì? Chủ tử. To gan dám hạ thủ với đại ca của ta. Người đâu? Mau đuổi theo cho ta. Băm vằm tên tiểu tặc này ra cho ra. Bất tất phải đuổi theo. Đại ca, nhưng tên thích khách này muốn lấy mạng huynh mà. Ta đã nói rồi, chớ đuổi theo. Ta sẽ tự tay hạ sát nàng ta. Chủ tử, lại là câu nói này. Tên thích khách đó chẳng lẽ lại là Vương Phi sao? Hoắc tiểu tướng quân. Phó Chi Giao, chẳng phải chính ngươi đã thề thốt cam đoan với ta rằng chỉ cần ta như thế này, như thế này, như thế này, ngươi như thế này, như thế này, chúng ta có thể thành ra thế này sao? Vậy bây giờ ngươi hãy nói cho ta hay, tại sao ta lại thành ra thế này, còn có thế này nữa. Chuyện này, kế hoạch vốn chẳng kịp sự biến chuyển. Phát sinh điều ngoài ý muốn cũng là lẽ thường tình. Vị tiền phu này của ta quả thực mạng lớn khó sát. Phó nhị tiểu thư, hành thích Dã Vương chính là đại tội khó dung. Nay việc đã bại, 10 bộ lạc nơi Thảo Nguyên, Khang Định ắt sẽ giấy binh. Ta lập tức thỉnh chỉ rời kinh. Nàng nếu muốn giữ lấy mạng sống, chi bằng cùng ta mai danh ẩn tích, theo ta tới trốn biên ải quân doanh. Ta sẽ cưới nàng, dùng lễ nghi chính thê mà đối đãi. Ngươi không sao chứ? Không sao. Ta thì có thể có chuyện gì? Bắc Cương này vốn là lãnh địa của ta, uy quyền của bệ hạ. E là khó lòng vươn tới chốn này. Dẫu người có hạch tội cả Phó gia, ta vẫn đủ sức bảo toàn cho nàng chu tất. Hoắc tiểu tướng quân, thiếp nhớ ngài vốn đã có chính thê rồi mà. Thì đã sao? Nàng ta quanh năm ở lại kinh thành, chẳng hề cản trở việc ta cưới nàng nơi biên ải. Nghe ngài nói vậy, thiếp còn phải đa tạ ngài hay sao? Vì đã giúp thiếp từ Thảo Nguyên này nhảy sang một Thảo Nguyên khác. Sao thế? Lão nương đây trong lòng ngài, ý nói ta chỉ xứng gả cho hạng người tồi bại thôi sao? Phó Chi Giao, bản tướng quân thấy nàng có chút nhan sắc, lại là phận nữ nhi yếu đuối, khó lòng sinh tồn giữa chốn loạn thế này, nên mới muốn cứu nàng một mạng. Ta nói cho nàng hay chớ có không biết điều, thật nực cười. Hoắc tướng quân, đến Giang Sơn xã tắc ngài còn chẳng giữ nổi mà còn đòi che chở cho ta sao? Hoắc gia quân các người, nếu có thể đánh bại quân Thảo Nguyên thì lão nương đây đâu đến mức phải đi hòa thân. Ta nhớ không lầm thê nhi cùng tổ trạch của ngươi đều đang ở chốn kinh kỳ cả chứ. Vậy mà chỉ vì một nữ nhân vừa mới quen biết, ngươi lại nỡ đem tính mạng của họ treo trên đầu đao ngọn giáo thế này. Thủ đoạn này của ngươi quả thực khiến người ta kinh hãi, thật khiến kẻ khác phải mở mang tầm mắt. Lại còn nhị phu nhân, ngay cả hoàng cung ta còn chẳng màng, Vương Phi Thảo Nguyên cũng chẳng thiết, ngươi lại muốn ta làm thiếp cho ngươi sao? Là thần trí ngươi điên rồi hay là ta nghe lầm rồi? Thật chẳng rõ sự tự phụ này từ đâu mà có. Ta mặc kệ, bản tướng quân đối với nàng là một tấm chân tình. Chân tình? Nhưng chân tình ấy của ngươi có đem cho chó gặm chó cũng chẳng màng. Ngươi đúng là hạng quỷ treo cổ dặm phấn cài hoa, kẻ vô liêm sỉ bậc nhất thiên hạ, thật là mặt dày vô sỉ, còn dám giả nhân giả nghĩa giả tạo cái nỗi gì? Mau thu lại mấy cái tâm tư xảo trá đó đi, cút, cút ngay cho ta. Ngươi thật tức chết ta, quả là chẳng thể tranh biện nổi, lời lẽ của nữ nhân này thật quá đỗi khó nghe. Đại Ngụy có hạng tướng quân như thế này, chắc không được sau này lại chịu cảnh vong quốc. Có điều, Tiêu Phá Giã này rốt cuộc là có ý đồ gì? Tại sao hắn lại chịu phóng thích ta chứ? Vương Phi có điều chi bất ổn sao? Vương
Nhìn đằng kia kìa. Toan tính đào tẩu sao? Không chạy chẳng lẽ đứng đợi ngươi tới lấy mạng? Vậy thì chạy đi. Sao không tiếp tục chạy nữa? Phó Chi Giao. Ngươi cũng là người trọng sinh sao? Hắn đã biết rồi. Trọng sinh? Trọng sinh nỗi gì chứ? Mạnh Trản vương tử, e là ngươi xem thoại bản quá nhiều, nên thần trí điên đảo rồi, vẫn còn muốn lừa gạt ta sao? Kể từ khoảnh khắc ta giả dạng Mạnh Trản, bị ngươi tháo bỏ mặt nạ, ngươi vốn đã nhận ra ta. Thế rồi ngươi quyết định tương kế tự kế, khiến ta mất cảnh giác, để rồi ra tay hạ sát. Chẳng phải sao? Ngươi đã hạ độc vào dâu tây, kẻ phóng tiễn ám toán ta ngoài thành, chẳng phải ngươi thì còn có thể là ai? Mạnh Trạm vương tử, ngài gặp phải thích khách sao? Nhưng mà thiếp thân vốn là vai chẳng thể gánh, tay chẳng thể bưng, nữ nhi yếu đuối, sao có thể là hạng thích khách cho được? Vậy sao? Thế thì sao ngươi phải chột dạ, lại còn bỏ chạy làm chi? Đó là bởi vì gia phụ đang gọi ta về dùng bữa. Gia phong nhà ta vốn dĩ nghiêm cẩn, nhược bằng về chế, e rằng ông sẽ đánh chết ta mất. Được lắm, vậy để ta thay thân phụ ngươi tác thành cho ngươi. Ta đã nói rồi, chẳng phải là ta, còn định chối cãi ư? Phó Chi Giao, ngươi có biết Phá Vân Tiễn này tiền kiếp hậu thế, bổn vương chỉ truyền dạy cho duy nhất mình ngươi. Ngươi đã sớm thấu tỏ mọi chuyện rồi sao? Vậy thì hãy kết liễu ta đi. Phó Chi Giao, chính nàng muốn giết ta, còn Dương Cung bắn ta. Chẳng lẽ nàng không định cho ta một lời giải thích sao? Chẳng lẽ không phải do ngươi muốn hạ sát ta trước sao? Sao? Ngươi muốn giết ta thì ta không thể giết ngươi sao? Tất nhiên là được. Ngươi mưu sự bất thành, giờ lại định đến hỏi tội ta sao? Thân phận ngươi cao quý hơn ta, ta há cớ gì phải giết ngươi? Trong lòng ngươi chẳng lẽ không tự hiểu rõ sao? Nhưng bằng bổn vương không có cơ hội trọng sinh từ kiếp trước, thì e là trên đầu ta cỏ xanh đã mọc thành đồng rồi thì đã sao chứ? Ta chẳng qua chỉ là đem những chuyện ngươi đã làm với ta ở kiếp trước trả lại cho ngươi mà thôi. Phó Chi Giao, nàng hiềm ta tam thê tứ thiếp, ta cũng đã 5 lần 7 lượt chẳng nỡ xuống tay sát hại nàng. Vậy mà nàng lại có thể nhẫn tâm đến thế, một lòng muốn dồn bổn vương vào chỗ chết. Rốt cuộc nàng có tâm can hay không? Phải chăng từ trước đến nay nàng chưa từng dành chút tình ý nào cho ta? Tình ái ư? Chàng bảo ta phải trao gửi tình thâm thế nào đây? Kể từ ngày gả tới Thảo Nguyên này, ta đã từng mong được cùng chàng bầu bạn đến cuối đời, nhưng rốt cuộc ta mới nhận ra rằng chàng chẳng qua cũng chỉ là hạng người trăng hoa, ong bướm lả lơi, một kẻ dã tâm, coi trọng lợi lộc hơn cả tình nghĩa. Kể từ giây phút ta nhìn thấu bộ mặt thật của chàng, tâm can ta đã sớm nguội lạnh mất rồi. Đến nước này, hết thảy phu thê ân ái, cầm sắt hòa minh, chẳng qua đều là ta giả vờ để cầu sinh mà thôi. Dã Vương đại nhân tôn kính, thiếp chẳng rõ ngài còn nhớ chăng? Năm Nguyệt lịch thứ 3, thiếp bị kẻ gian hãm hại, hài nhi của ta đã chẳng còn. Suốt 17 ngày dòng, ngài đối với thiếp chẳng mảy may đoái hoài. Tiểu thư, hài nhi mất rồi. Vương gia đâu rồi? Tiễn Sơn, ngươi đã đến chưa? Vương gia phán rằng quân vụ đa đoan, chốc nữa sẽ tới thăm nương nương. Bận đến mức ngay cả chút thời gian tương kiến cũng không có sao? Tiêu Phá Dã, đây cũng là hài nhi của chàng. Đây cũng là hài nhi của chàng. Đây cũng là hài nhi của chàng mà. Tiêu Phá Dã, những lúc ta nằm trên giường bệnh, ta đã thầm nghĩ. Ta đã nghĩ rằng giá như có chàng ở bên thì tốt biết mấy. Giá như chàng chỉ cần ôm lấy thiếp, giá như chàng chỉ cần vỗ về thiếp đôi chút,
Nhưng thứ thiếp nhận được lại là tin chàng bên Tân Hoan đang vui vầy hưởng lạc. Khi anh ta về sau, y quan nói rằng vì lần đó thân thể thiếp đã tổn thương, khó lòng có thêm tự tức. Năm sau, chàng liền hết phòng này đến phòng khác, nạp thêm thiếp thất vào phủ. Ngày ngày thê thiếp vây quanh. Rõ ràng lòng ngài đã chẳng còn thiếp, nhưng lại sợ đám tâm can bảo bối kia vì ghen tung đố kỵ mà khiến bộ tộc chẳng được ấm êm. Thế nên ngài mới mượn thiếp làm bia đỡ hận, 5 lần 7 lượt ghé lại nơi này, để một phương phi không quyền không thế như thiếp bị đám tiểu thiếp của ngài coi như đích ngắm mà giày xéo. A Giao, ngài không phải cái gì. Chính vì sự sủng ái đó của ngài mà đám thê thiếp kia hết lần này đến lần khác lại còn muốn hạ độc vào trong bữa ăn của ta. Lúc ta mang hàn tật, lại còn cắt xén phần than sưởi của ta. Món cá này có độc. Tiểu Trà, ta thật có lỗi với ngươi. Ta chẳng nên đưa ngươi đến chốn thảo nguyên này. Không sao đâu mà. Tiểu thư, ngươi có biết những ngày qua ta đã phải sống thế nào không? Ngươi có từng đoái hoài đến ta chăng? Ngươi có biết chăng, thảo nguyên này thực sự là một nơi trốn ăn thịt người không nhà xương này. Kiếp trước, để cầu lấy một con đường sống, ta đấu với người, ta tranh đấu với thiên mệnh. Ta đã quá đỗi mệt mỏi rồi. Cứ mỗi bận nghĩ đến đứa con chưa kịp chào đời của ta, cứ nghĩ đến việc chàng hết lần này đến lần khác mảnh mặt làm ngơ trước nỗi thống khổ của ta, liên tục nạp thiếp vào phủ, lại đem cốt nhục của chúng ký dưỡng bên cạnh ta. Ta căm hận chàng đến tột cùng, ghê tởm chàng đến tận xương tủy. Ngươi to gan thật, dám chất vấn ta. Vì sao lại không yêu ngươi? A Giao, có những chuyện ta quả thực không hề hay biết. Vương gia, trong lòng ngài, mạng sống của ta vốn dĩ rẻ rúng như loài kiến hôi. Ngài không hay biết, Âu cũng là lẽ thường tình mà thôi. Hóa ra trong mắt ngươi, bản vương bấy lâu nay lại bị ngươi nhìn nhận như thế. Chẳng lẽ đó không phải là sự thật sao? A Giao, Nhược Bằng ta nói với nàng rằng mọi sự vốn chẳng như những gì mắt nàng đã thấy. Liệu nàng có chịu tin ta chăng? Vương gia, kiếp trước thiếp đã gượng tin người quá lâu rồi. Kiếp này thiếp đã quá mỏi mệt. Ngài muốn sát hại thì cứ việc ra tay, chớ nên phí lời thêm nữa. Nàng đi đi. Chủ tử, thân người vốn đang mang thương tích, cớ sao lại khổ công tới đây làm gì? Na Tốc, kỳ thực bản vương chưa từng có ý định hạ sát nàng. Quả là mỹ vị. Vương gia, người đối với mẹ con thiếp thật quá đỗi ân cần. Thiếp thương người nhất. Nàng rõ ràng là kẻ khéo léo lời hoa ý mật nhất. Nhưng giờ đây, cớ sao giờ đây lại chẳng chịu lừa dối ta nữa? Nàng rõ ràng, chỉ cần nàng buông lời dối gạt ta đôi chút, ta sẽ tin tưởng nàng mà. Vương gia, thiếp thương người nhất.
Bản vương rất thích nghe A Giao tán dương thêm đôi lời. A Giao, cái bụng. A Giao, bụng ta, đau quá. Nàng sao vậy? A Giao, con của ta. Chuyển y quan, mau chuyển y quan. Chủ tử, đã tra rõ rồi. Nửa tháng trước, Đại Ngụy Hoàng đế mượn danh nghĩa vỗ về nỗi lòng hoài hương của công chúa, đã gửi tới số sản vật đó. Trong số đó, có vài món đã bị tẩm loại độc cực kỳ âm hàn, khiến người dùng phải tuyệt tự. Kẻ trực tiếp nhúng tay chính là phụ thân của Vương phi. Cố Minh Triệt, hắn là đang sợ ta. Mai này mượn danh hậu duệ mang huyết mạch đại vệ, danh chính ngôn thuận, xuôi nam san bằng đại vệ. Chính vì thế mới đối với A Giao hạ thủ tàn độc đến vậy. Bị Cố Quốc hãm hại, bị người thân ruồng bỏ. A Giao của ta nếu biết được những chuyện này, sao có thể chịu đựng cho cam. Chuyện này tạm thời đừng để A Giao biết, cứ xem như là một sự cố ngoài ý muốn. Khởi binh, tiến đánh đại vệ. Bản vương muốn chúng nợ máu phải trả bằng máu. Hộ giá. Cố Minh Triệt, ngươi hại thê nhi của ta. Ta muốn ngươi lấy cái chết để tạ tội. Chủ tử, chủ tử. Chủ tử, các bộ tộc Hãn Hải, Sắc Lạc, Ô Lan đều đã nghe phong phanh chuyện ngài bị trọng thương. Hiện tại bọn chúng đều đang dục dịch mưu đồ. Bọn họ đã đưa công chúa đến để tiến cống, lúc này đang chờ ngoài trướng. E rằng là muốn dò xét thương thế của ngài. Nếu như để bọn chúng biết được bổn vương trọng thương chưa lành, thảo nguyên tất sẽ đại loạn. Cứ theo đó mà thu nhận tất cả. Hãy cáo chi bọn họ, bổn vương sẽ chọn ngày lành tháng tốt, lần lượt rước từng người vào cửa, tuân mệnh. Tìm thêm vài kẻ ám vệ có vóc dáng tương đồng với bổn vương, dịch dung thành diện mạo của ta, luân phiên lui tới trướng bồng của đám nữ nhân đó. Thiết cốt ghi tâm, tuyệt đối không được bại lộ. Nhất định phải khiến thiên hạ đều thấy rõ cảnh bổn vương tả hữu ôm ấp, dáng vẻ tinh lực dồi dào. Thuộc hạ đã rõ. Thân thể của A Giao thế nào rồi? Bổn vương muốn đi thăm nàng ấy. Vương gia, ngươi hãy cứ nằm nghỉ thì hơn. Đại phu nói thương thế này của người ít nhất phải 1 tháng sau mới có thể xuống giường. Ta và A Giao thật sự không thể nào có được cốt nhục của riêng mình nữa sao? Đại phu nói Vương phi vì bi thương quá độ. Chủ tử, sau này xin người chớ nên cùng Vương phi nhắc lại chuyện này nữa, tránh để nàng ấy lại thêm đau lòng. A Giao, bổn vương sau này nhất định sẽ tìm mọi cách để chữa lành thân thể cho nàng. Chuyện không thể sinh nở ấy, từ đó đã trở thành tâm bệnh của A Giao, cũng trở thành chấp niệm của bổn vương. Suốt nhiều năm dòng dã về sau, ta vẫn luôn khổ công tìm kiếm linh dược trong nhân gian. Tề Dương Thảo vẫn chưa tìm thấy sao? Thuộc hạ đã tra ra được. Cốc dược dẫn Tề Dương Thảo cuối cùng trên thế gian này hiện đang nằm trong tay Tân Đế Giang Tự Bạch. Hắn định là sẽ không dễ dàng giao ra. Trừ phi ta vì hắn bình định thiên hạ, phò tá hắn vấn đỉnh thiên hạ. Họa chăng có thể vì A Giao đổi lấy một tia hy vọng. Tiêu Phá Giã, Hoàng thúc, mau cứu trẫm. Cỏ Tề Dương đổi lấy một mạng của bệ hạ, có đổi hay không? Ngươi trước kia thà chết cũng không chịu giao cỏ Tề Dương, là bởi vì ngươi cũng thầm thương trộm nhớ Phó Chi Giao, chẳng muốn thấy nàng ấy bình phục thân thể, cùng Tiêu Phá Giã khai chi tán diệp, sinh nhi dục nữ, bảo toàn tính mạng mới là điều hệ trọng nhất.
thành giao. Long A Giao, cuối cùng ta cũng đã đoạt được rồi. A Giao, mỗi bận nghĩ đến hài nhi chưa kịp chào đời của chúng ta, mỗi bận nghĩ đến chàng dửng dưng trước nỗi thống khổ của thiếp, liên tục nạp thêm thê thiếp vào phủ, hết lần này đến lần khác đem con cái của bọn họ kỳ dưỡng nơi thiếp. Ta căm ghét ngươi đến tột cùng, ghê tởm ngươi đến tận xương tủy. Tiêu Phá giã ta ở kiếp trước Nam Chinh Bắc chiến suốt bao năm, lại vì chút chấp niệm nhỏ nhoi với Tề Dương Thảo mà bôn ba vất vả bấy nhiêu lâu, lại chẳng hề hay biết. Hóa ra A Giao vì thế mà bị ta lạnh nhạt. Nàng đã phải cam chịu bao ác ý nơi Thảo Nguyên. Dẫu nàng có lầm tưởng ta chẳng hề yêu nàng thì nào có lỗi lầm chi. Chỉ là chẳng thể ngờ bổn vương kiếp trước cho đến lúc lâm chung, hóa ra vẫn luôn bị A Giao oán hận. Vương gia, ngài đã gọi tên Vương phi suốt cả đêm thâu, nàng ta hận không thể hạ sát ngài. Vậy mà ngài còn vì nàng mà uất ức rơi lệ, chuyện này căn bản không đáng chút nào. Đáng chứ? Nàng xứng đáng với mọi điều tốt đẹp nhất thế gian này. Ta yêu nàng. Hết thảy đều là lỗi của bổn vương. Na Tốc, ngươi không hiểu được đâu. Ta tuyệt đối sẽ không buông bỏ A Giao. Nhưng nếu không buông bỏ, e là tính mạng khó toàn. Thưa vương gia, một nữ nhân lẽ nào lại quan trọng hơn cả mạng sống của ngài sao? Nàng ấy từ trước đến nay vốn dĩ còn quan trọng hơn cả sinh mạng của ta. Đi đi, ngươi lập tức đi ngay cho ta, truyền lệnh cho Cố Minh Triệt phải đổi lại người hòa thân. Tuân lệnh. A Giao, kiếp trước là do ta chu toàn chưa đủ, kiếp này bổn vương nhất định hộ nàng cả đời vô ưu. Lũ vô dụng, một lũ ăn hại. Tại sao khắp kinh thành hiện giờ đều đồn đại chuyện giữa trẫm và Khang Vương phi? Các ngươi làm việc như thế đó sao? Bệ hạ, xin bệ hạ bớt giận, lão nô đã tận lực kìm nén tin tức rồi. Nhưng có chuyện gì? Thiên điện nơi lưu giữ khởi cư trú đêm qua đã bị trộm. Những trang sách ghi chép mấy lần bệ hạ tư riêng triệu kiến Khang Vương phi. Cái gì? Nhược bằng thứ đó bị truyền ra ngoài. Thanh danh của trẫm, giang sơn của trẫm. Bệ hạ, sứ đoàn Thảo Nguyên sai người mang tới một chiếc cẩm hạp, nói là lễ vật dâng lên bệ hạ. Lập tức đổi người hòa thân lại thành Phó Chi Giao. Bằng không, nội dung khởi cư trú đã bị công khai thiên hạ. Thật là khinh người quá đáng. Ban đầu, chính bọn họ đòi thay Bằng Hoa Tâm Nhụy, nay lại muốn đổi về Phó Chi Giao. Bọn chúng coi trẫm là hạng người gì? Coi trẫm như con khỉ diễn trò trên hí đài sao? Thánh chỉ ban ra lại thu hồi, triều lệnh tịch cải, bảo trẫm còn mặt mũi nào đối diện với vạn dân. Khoan hãy rêu rao, cứ cáo với bên ngoài rằng trẫm long thể bất an. Cứ trì hoãn vài ngày rồi hãy hồi đáp sứ đoàn, cứ trì hoãn vài ngày.
Ấn tín trưởng môn của thương hội họ Đồng kia đã rơi vào tay con bé Giao Nhi kia rồi sao? Bẩm, phải. Chúng ta khổ tâm mưu tính suốt mười mấy năm trời, vậy mà vẫn chẳng thể từ tay Đồng thị đoạt lấy sản nghiệp núi vàng núi bạc ấy. Bà ta hay thật, lại đem giao cho một đứa nghịch nữ bất hiếu. Kẻ không thể lên ngôi hậu lại bị Thảo Nguyên khước từ. Đúng là hạng tầm nhìn hạn hẹp. Suy cho cùng, Đồng thị vốn xuất thân từ phường thương buôn, chung quy cũng chẳng thể xứng bậc cao sang. Ta thấy bà ta còn chẳng bằng được phòng ngoài của ông. Lâm thị quả thực không tồi. Lại nói về đứa con riêng Hoa Trương kia, quả là văn chương cẩm tú. Kỳ thi xuân năm tới, đề danh bảng vàng, tiền đồ thật vô cùng sáng lạn. Hoa Trương quả thực rất có chí khí. Đó mới chính là cốt nhục nhà họ Phó ta. Nhi tử, đã như vậy, việc cần dứt, tất phải dứt ngay. Nhi tử đã rõ, còn Đồng thị, hãy sớm đón Lâm thị và Hoa Trương về phủ, đương đương chính chính rước vào trong phủ. Chẳng những thế, còn phải thu hồi lại trưởng ấn của thương hội kia. Đó vốn là sản nghiệp của Phó gia ta, tuyệt đối không thể rơi vào tay người ngoài. Xem lời hắn nói kìa, trong bộ dạng lại chân thành đến thế. Lẽ nào kiếp trước còn có ẩn tình khác sao? Thôi bỏ đi, gác lại đi. Tin vào lời nam nhân, tất sẽ chuốc lấy vận rủi. Phó Chi Giao, ngươi vạn lần chớ nên tin lời nam nhân, bằng không sẽ đại họa lâm đầu. Canh gà tới đây. Lui ra. Ngươi thật trướng mắt. A Giao, ta đã lệnh cho chủ phòng hầm canh gà cho con, để con tẩm bổ thân thể. Phó Thuận Châu, ông nhìn xem, ta có giống như con gà được lũ chuồn tới chúc Tết không? A Giao, tình phụ tử vốn không có oán hận thâm sâu. Vi phụ suy đi tính lại, trước đây quả thực hành xử có phần quá khích. Chuyến này ta tới, cốt là để cùng con giảng hòa. Chuyến này ta tới, cốt là để cùng con giảng hòa. Giờ đây, ta đã phế bỏ võ công của con. Việc hòa thân này, con không đi không được. Trải qua một kiếp người, lão tặc kia vẫn chứng nào tật nấy, dùng hạng thủ đoạn này. Thất lễ rồi, là do ta lỡ tay. Chỗ vi phụ vẫn còn một bát nữa. Đừng diễn kịch nữa. Ngần ấy trò diễn, bấy nhiêu là đủ rồi. Chén canh độc này, e là tổn hại đến tâm thân. Thứ này e rằng chẳng thể dùng được đâu. Nếu đã bị con nhìn thấu, vi phụ cũng chẳng cần phải vòng vo với con nữa. Chỉ cần con giao ra thất lệnh hành thủ thương hội mà mẫu thân con để lại cho ta, ta sẽ đại phát từ bi, cho phép con tiếp tục ở lại phó phủ, an phận làm nhị tiểu thư của con. Hóa ra bày ra bao nhiêu tâm kế, cũng chỉ vì sản nghiệp bên ngoại của mẫu thân. Vậy nên, nếu uống cạn bát canh gà này, võ công của con sẽ bị phế bỏ sao? Nếu đã như vậy, trước khi võ công của ta bị phế, ta sẽ phế ngươi trước. Phó Chi Giao, ngươi hãy ngoan ngoãn mà uống cạn đi. Bằng không, hễ ta đập vỡ chén này, những kẻ ta bố trí ngoài cửa sẽ lập tức truyền tin. Đến lúc đó, kẻ phải uống thứ độc dược đoạn trường này chính là mẫu thân của ngươi. Vậy thì ngươi cứ thử xem sao. Người đâu? Người đâu hết rồi, chết sạch ở phương nào rồi? Nhạc phụ đại nhân, tiểu tế ở đây. Người đâu, chết sạch ở phương nào rồi? Nhạc phụ đại nhân, tiểu tế ở đây. Tiểu tế, ngươi là kẻ nào? Chỉ là một kẻ man di thảo nguyên. Người đại vệ các ông thường thích gọi ta là Dã Vương. Ngươi là Tiêu Phá Dã. Nhạc phụ đại nhân vẫn còn biết đến tiểu tế sao? Vừa hay,
Lúc nãy ông định làm gì phu nhân của bản vương vậy? Dã Vương đại nhân, phải chăng ngài, quý nhân thường hay quên việc sao? Đối tượng hòa thân của ngài chẳng phải là Khang Vương phi, Hoa Tâm Nhị đó sao? Phó Chi Giao này chẳng qua chỉ là một kẻ bị ruồng bỏ. Lời này của ngươi ta nghe thật chẳng lọt tai chút nào. A Giao nhà ta vốn là bậc quốc sắc thiên hương, ai thấy cũng mến, sao lại có thể là hạng nữ nhân bị hưu bỏ cho được? Đây là thứ gì? Canh tẩm bổ, là canh đại bổ. Phải đó, quả là đại bổ. Uống vào rồi sẽ khiến người ta võ công tiêu tán, mặc người định đoạt. Ta đã tự hỏi kiếp trước của nàng, vì sao lại chẳng có chút võ công nào? Hóa ra thảy đều là do phụ thân ruột thịt của nàng hãm hại. Kiếp trước gì cơ? Bổn vương đã nói, muốn ngươi phải đầu thai chuyển kiếp. Dã Vương, lão phu chính là thượng thư của đại vệ. Ta dạy bảo nữ nhi của mình, không đến lượt ngài can thiệp. Thượng thư đại nhân, e là tin tức của ngài quá chậm trễ rồi. Chỉ mới 2 canh giờ trước, vệ đế đã đổi đối tượng hòa thân của bổn vương thành A Giao. Bổn vương bảo vệ phu nhân, ấy là lẽ đương nhiên. Được rồi, được rồi, được rồi. Chấm, long thể đã khang phục rồi. Hiện giờ cảm thấy sức lực vô cùng dồi dào. Chấm sẽ hạ chiếu thư ngay lập tức. Lại xoay vần đến lượt ta sao? Hóa ra bấy lâu nay, lão nương đây chỉ là quả cầu da, kẻ nào cũng có thể tùy ý đá đi một cú, có phải không? Ta nói cho ngươi hay. Phu nhân của ta chỉ có thể là, và mãi mãi cũng chỉ có A Giao. Ngươi nếu còn dám động đến nàng, hay mảy may một sợi tóc của phó phu nhân, bản vương sẽ san bằng tổ trạch phó gia các ngươi. Đã nghe rõ chưa? Hạ quan đã rõ, hạ quan nhất định sẽ đối đãi tử tế với Giao Nhi. Cút. Giao Nhi, không sao rồi. Có bổn vương ở đây, kể từ nay về sau sẽ không còn ai dám ức hiếp nàng nữa. Ngài nói vậy, chẳng lẽ ta còn phải đa tạ ngài sao? Giao Nhi, ta biết rõ. Tiền kiếp, ta quả thực đã làm nhiều chuyện sai trái, cũng đã khiến nàng phải chịu nhiều uất ức, nay được sống lại một đời, bổn vương nhất định sẽ thôi đi. Tiêu Phá Giã, chẳng lẽ ngươi vẫn chưa nhận ra sao? Bất luận là kiếp trước hay là kiếp này, mọi thống khổ của ta đều là do ngươi ban tặng. Sau khi trọng sinh, ngươi sát hại ta, đùa giỡn ta, lừa dối ta. Ta rõ ràng đã từng nói với ngươi ta không muốn đi hòa thân. Nhưng còn ngươi thì sao? Cuối cùng vẫn là đem người đi hòa thân đổi thành ta. Nếu như đây chính là sự bù đắp, vậy thì chút lòng bồi hoàn này hãy để dành cho kẻ thù của ngươi đi. A Giao, ta có lỗi với nàng. Ta chỉ muốn đôi ta có thể làm lại từ đầu, nhưng ta chẳng hề muốn vậy. Tiêu Phá Giã, ta không muốn giống như kiếp trước, sống những ngày tháng mặc người định đoạt. Ngươi luôn miệng bảo rằng vì tốt cho ta, nhưng chưa bao giờ tôn trọng ý nguyện của ta. Ngươi như thế này, so với Phó Thuận Châu, Cố Minh Triệt thì có gì khác biệt đâu. A Giao, trong thoại bản chẳng phải đã nói khi nữ nhân đang cơn thịnh nộ, nếu ngài vẫn chưa thấu rõ lỗi lầm mà vội vã tới gặp, chẳng khác nào tự chuốc lấy khổ nhục, chi bằng trước tiên hãy nghĩ kế khiến vương phi nguôi giận. 3 cái loại thoại bản tầm phào gì thế này còn không mau dâng lên đây. Nương, nương, những ngày tới nương nhất định phải cẩn trọng. Phó Thuận Châu e rằng hắn vẫn sẽ dùng nương để uy hiếp nhi tử, hay là để nhi tử tìm mua vài nha hoàn có chút võ nghệ túc trực bên cạnh nương, như vậy ta mới có thể yên lòng đôi chút. Sự thể là thế nào? Phó Thuận Châu chẳng ngờ hắn vì muốn đoạt lấy tất lệnh của Thương hội mà nhẫn tâm hạ độc con. Dã Vương vừa gặp đã đem lòng ái mộ con, nhất quyết muốn cùng con kết tình hòa thân. Hổ dữ còn chẳng nỡ ăn thịt con mà. Giao Nhi, nếu con không muốn gả, nương sẽ giúp con đào thoát. Nương, phổ thiên chi hạ, mặc phi vương thổ. Trốn ư? Con còn có thể trốn đi đâu được chứ? Và lại, người ở nơi này bảo con làm sao rời đi cho đành.
Năm ấy, ngoại tổ mẫu của con vốn là thiếp thất được nạp làm kế thất, trải qua bao phen sóng gió mới ngồi vững được vị trí chủ mẫu Đồng gia. Nhờ đó mới cho ta chút bản lĩnh để tự mình chọn phu quân mà gả cho cha con. Chỉ là ân ái tựa châm gãy. Suốt bao năm qua, ta tận mắt chứng kiến cha con từ nồng đượm đến lúc cạn tình, rồi lại trăm hoa ong bướm, lập ngoại thất, sinh cả con riêng bên ngoài. Lòng ta thê lương, song chỉ đành giả điếc làm ngơ. Con có thấu trong tâm ý của mẫu thân. Mẫu thân, nhi nữ đã ngộ ra rồi. Ngộ ra được là tốt. Chữ tình ở đời, lệ tình nam nhân ắt vạn kiếp bất phục. Biết dùng nam nhân mới mong vinh hiển. Mẫu thân, người định giáo huấn nhi nữ điều này sao? Ý của mẫu thân là ái tình chẳng qua chỉ là kính hoa thủy nguyệt. Phận nữ nhi học được chữ nhẫn thì một đời cũng chóng qua thôi. Là lời của Giao Nhi nói. Phải. Nương, lời giáo huấn của người quả thực rất đúng đắn. Cứ sao nam nhân lại được quyền 5 thê 7 thiếp, mượn thế trợ lực, nắm giữ quyền uy, mà nhi nữ lại chẳng thể lợi dụng nam nhân để đoạt lấy quyền lực mình mong muốn. Nương, người hãy hòa ly với Phó Thận Châu đi. Nương, người hãy hòa ly với Phó Thận Châu đi. Nhi nữ sẽ đưa người đến Thảo Nguyên. Tiêu Phá Dã và cả Thảo Nguyên này, nhi nữ nhất định phải nắm trọn trong tay. Đại vệ dẫu còn nhiều điều bất cập, nhưng sau cùng vẫn là quê nhà của ta, ta sẽ không rời đi đâu. Vậy thì ngày mai, con sẽ đi chôn vùi ngoại thất cùng đứa nghiệt chủng kia, đã không thể tránh khỏi việc hòa thân. Vậy thì con sẽ tận dụng thâm tình của Tiêu Phá Dã, vừa có thể bảo toàn cho mẫu thân, vừa mượn lực hắn để leo lên đỉnh cao quyền bính, vạn lần không nên. Phó Thận Châu bảo hộ ngoại thất kia vô cùng nghiêm mật, con chớ có khinh suất. Mẫu thân cứ yên tâm, trong lòng con đã có định liệu. Tóm lại, trước khi con rời khỏi Đại Ngụy, nhất định phải để mẹ nắm được quyền trưởng quản gia môn. Đến lúc đó, mẹ hãy tìm lấy răm 300 gã tiểu quan, khiến lão già kia tức chết thì thôi. Mà này, Dã Vương kia diện mạo thế nào? Nương nghe nói hắn quanh năm chinh chiến xa trường, chẳng hay là kẻ thô kệch, diện mục hung ác, đáng sợ chăng? Thưa nương, không phải vậy. Chuyện này quan trọng lắm sao? Sao lại không quan trọng cho được? Nếu ngày ngày phải đối diện với một khuôn mặt xấu xí, chẳng phải sẽ phiền muộn đến chết sao? Rốt cuộc hắn trông như thế nào? Chàng cũng chỉ là hạng tầm thường mà thôi. Mẫu thân, xin người chớ có dò hỏi thêm nữa. Con thật là... Tuấn tú, quả thực vô cùng tuấn tú. Sao huynh lại ở nơi này? Đang đợi ta ư? Tuy đã định tâm sẽ lợi dụng Tiêu Phá Dã, nhưng lòng vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng. Vả lại, lần trước đã buông lời cay nghiệt đến thế. A Giao, ta muốn cùng nàng thành tâm tạ lỗi một phen. Buông tay ra. Thật muốn chạm vào đôi chút. Không được, phải giữ lễ, để xem rốt cuộc hắn có mưu tính gì. Là lỗi tại ta. Vốn dĩ là ta, chỉ vì quá đỗi mong cầu được gương vỡ lại lành cùng nàng, đến mức đã sơ suất mà chẳng đoái hoài đến tâm tư của nàng, lại dùng đến những thủ đoạn không nên dùng. Chẳng phải vốn dĩ nên là ta mê hoặc hắn sao? Cớ sao kẻ này lại đang ra sức quyến rũ ta thế này? A Giao, nếu nàng đã không muốn đi hòa thân, vậy thì không đi nữa. Về sau, ta nguyện để nàng làm cánh chim ưng tự tại nhất. Nàng muốn đi đâu tùy ý, muốn làm việc gì tùy tâm. Chỉ cần để ta được kề cận bên nàng. Nhược bằng nàng muốn ở lại Đại Ngụy, ta nguyện nhập chế Đại Ngụy, làm một hiền tế ở rể của nàng. Người ta đi ở rể đều là hạng vô năng, khúm núm thấp hèn. Ai lại dám rước một vị chiến thần Thảo Nguyên Bắc Cương như chàng chứ? Còn nữa, kiếp trước ta vốn rất thanh bạch, nhưng ta chưa từng chạm qua bất kỳ ai trong số họ. Lũ trẻ đó cũng chẳng phải cốt nhục của ta. Nàng nghe ta phân trần đôi lời, được chăng? Lòng ta duy chỉ có mình nàng, lời này là chân thực. Chuyện của tiền kiếp vốn dĩ đã chẳng thể truy nguyên. Tiêu Phá Dã bảo ta phải tin chàng thế nào đây? Ta hiểu. Ta không dám xa cầu rằng những lời này có thể khiến nàng lập tức chấp thuận ta, nhưng ta mong rằng nàng có thể đừng rẻ rúng ta.
Hãy cho ta thêm một cơ hội nữa. Dáng vẻ lúc này của chàng sao mà xa lạ quá. Dáng vẻ này của chàng, trước nay ta chưa từng thấy qua, liệu ta có nên tin chăng? Tiêu Phá Dã, chàng không uống nhầm thuốc đó chứ? Hay lẽ nào, chàng đã bị thứ tà ma nào ám thân rồi? Bất luận ngươi là kẻ nào, mau rời khỏi thân xác của Tiêu Phá Dã. A Giao, lòng ta hoàn toàn là chân tâm, ta nguyện dùng quãng đời còn lại để minh chứng cho tấm lòng này đối với nàng. Ta cam đoan sẽ không để nàng phải lặp lại kiếp trước với số kiếp mặc người định đoạt như thế nữa. Kể từ giờ phút này, nàng có thể tùy ý sai bảo ta, dẫu là việc gì ta cũng nguyện lòng gánh vác. Trời cao chứng giám, vừa mới định dấn thân vào con đường chinh phục, hướng tới đỉnh cao của quyền lực, thì ngay lập tức người nam nhân này lại tự nguyện làm bậc thang cho ta. Đã là chàng tự mình tìm đến, ta chi bằng thuận nước đẩy thuyền, giả vờ cảm động mà thu nhận chắc hẳn cũng chẳng trái với đạo trời. Ta có thể cùng chàng đi tới thảo nguyên. Ta chỉ nói là sẽ cân nhắc thôi mà. Được, ta cam đoan sẽ khiến nàng hài lòng. Còn việc khi nào khởi hành, phải do ta quyết định được. Từ nay về sau, phàm việc gì chàng cũng phải nghe theo ta. Ta muốn làm gì, chàng chẳng được can dự. Chỉ cần nàng không rời xa ta, dẫu nàng sai bảo điều chi, ta cũng nguyện lòng tuân theo. Chàng hãy cúi đầu xuống. Nể tình chàng, tuấn tú khôi ngô, lại có phần khả ái thế này, ta sẽ ban thưởng cho chàng một chút vậy. Thôi được rồi, trời chẳng còn sớm nữa, ta phải về trước đây. Ngày mai nhớ đến tìm ta. Ta có vài chuyện cần phân phó. Được. Hãy ban thưởng cho người chấp bút cuốn thoại bản kia 1000 lượng. Là chủ tử. Mỹ Nam kế quả nhiên hữu dụng. Trương Nhi, phụ thân con, lát nữa sẽ tới khảo hạch bài vở của con đấy. Con đã chuẩn bị kỹ chưa? Mẫu thân yên tâm, kỳ khoa cử này Nhi tử đã nắm chắc 10 phần. Hôm nay, Nhi tử còn cùng công tử nhà lại bộ thị lang yến ẩm, tại bàn tiệc rất được tán thưởng. Sau kỳ xuân huyên náo, việc lo liệu cửa nẻo vào Hàn Lâm viện đã thông suốt được 7-8 phần. Tốt lắm. Nhi tử của ta thật có tiền đồ. Đợi đến khi con đề tên bảng vàng, làm dạng dỡ tổ tông, để ta xem mụ già độc ác kia không đối hiện chủng mụ ta sinh ra, còn có thể ngông cuồng đến mức nào. Thượng thư phủ này sớm muộn gì cũng nằm gọn trong tay mẹ con ta. Đó là lẽ đương nhiên. Phụ thân đã hứa, đợi sau khi người đoạt lại từ tay người tốt Phó Chi Giao kia, trưởng môn ấn của Đồng gia thương hội, cứ giao lại cho mẫu thân quán xuyến họ Đồng, hạng nữ nhi phường buôn bán ấy. Đợi khi chúng ta đã vào phủ, cứ tùy tiện tìm lấy một cái cớ, báo rằng thị đã lâm bệnh qua đời là xong. Vinh hoa phú quý tột bậc này vốn dĩ phải nằm trong tay mẹ con ta. Xưa nay phú quý vốn phải cầu trong hiểm cảnh, chẳng hay hai vị đã chuẩn bị tâm thế đối mặt với hiểm nguy chưa? Phó Chi Giao, sao ngươi lại biết được chốn này? Cáo già cáo trẻ cùng một ổ. Ta đánh hơi thấy mùi hôi thối nên tìm đến đây. Ngươi, kiếp trước, Ả Lâm thị cùng đứa nghiệt chủng kia, ngay sau khi ta đi hòa thân, liền đường hoàng mà bước chân vào phủ. Chúng nhẫn tâm đánh gãy đôi tay mẫu thân, lại còn hạ độc khiến bà phải chết thảm. Hết thảy sản nghiệp Phó gia này đều là của ta. Ngươi to gan thật, dám lén lút đưa đồ cho Phó Chi Giao, đúng là hạng tay chân bất khiết. Sản nghiệp của Phó gia vốn dĩ là của hồi môn của ta. Các người mới chính là lũ tu hú chiến tổ. Tỷ tỷ nói chí phải. Có điều, đợi đến khi tỷ mạng vong rồi, hãy nhường lại ngôi vị chính thê này cho ta. Toàn bộ cơ nghiệp Phó gia này đều sẽ thuộc về chúng ta. Uống đi. Kiếp này, trước khi rời kinh, nhất định phải trừ khử chúng. Bắt lấy. Ngươi định làm gì? Lũ man di thảo nguyên sắc sược. Ngươi có biết ta là ai không? Khôn hồn thì mau thả chúng ta ra, và miệng hắn. Ngươi dám
Quả không hổ danh là thuộc hạ của Dã Vương, đánh một tặng một, nếm thử đi, khá lắm. Đều nhờ vương gia dạy bảo chu đáo. Ngươi đến đây làm gì? Châu Lang, hôm qua chàng đã có lòng ghé thăm thiếp, thì nay thiếp cũng đến để bái kiến ngoại thất của chàng. Cùng với đứa con rơi của chàng đây. Châu Lang, ta nhục mạ thiếp. Hừ, chỉ giỏi cái thói nũng nịu làm bộ. Dã Vương, ta làm thiếp thấy trứng tay gai mắt. Dã Vương, ta khiến thiếp thấy thật ghê tởm. Ngươi gọi nghe cũng êm tai đấy. Na Tốc, ngươi không nghe thấy Vương phi nói gì sao? Tuân mệnh. Lão gia, nghịch nữ, ngươi định làm loạn cả trời đất rồi sao? Phụ thân, vốn từ của người, xem ra cũng thật nghèo nàn quá đỗi. Phó Chi Giao, ngươi bất kính tôn trưởng, xem thường luân thường, tâm địa rắn rết, thật là táng tận lương tâm. Ngươi đã nói như vậy, nếu ta không làm chút chuyện gì, chẳng phải là phụ lòng những danh xưng này sao? Đánh gãy chân ông ta cho ta. Dung mạo đã bị rạch nát rồi. Châu Lang, xin chàng hãy đứng ra làm chủ. Xin đừng mà, lão gia. Đại điệt nữ, ta và con đều là người thân của phụ thân con mà. Ta đến đây là để cùng chung sống dưới mái nhà này. Xin con hãy rủ lòng thương mà tha cho ta. Đại điệt nữ quả thực là quá đỗi tàn nhẫn. Kẻ thiện lương kia, đợi đến khi ta hồi phủ, nhất định kẻ đầu tiên ta lấy mạng chính là ngươi. Mau chóng ra tay đi, kẻo lát nữa ta lại mủi lòng. Ngươi định làm gì? Ôi, A Giao, nàng vốn dĩ yếu đuối như thế, đừng để kinh hãi. Lại đây. Lão gia. Phó Chi Giao, ta sao lại sinh ra hạng nữ nhi như ngươi cơ chứ? Ta phải cáo ngự trạng. Cứ việc cáo, để cho thiên hạ biết rõ vị thượng thư đại nhân vốn dĩ quang minh lỗi lạc, thực chất bấy lâu nay lại nuôi dưỡng con riêng bên ngoài, ngày thường còn luôn phô trương thanh danh phu quân trung thủy. Ông thử đoán xem, nếu đem chuyện này bẩm báo lên trên, liệu cái mũ quan này của ông có còn giữ được chăng? Phụ thân, ta khuyên ông, khi bản thân chưa đủ bản lĩnh, cứ việc xúc đầu vào cái mai rùa của ngươi đi, đừng ra ngoài bêu xấu hổ thẹn nữa. Và lại, những chuyện ngày hôm nay đều do lũ phỉ tặc tâm địa rắn rết gây ra, căn hệ gì đến một Phó Chi Giao tâm tính lương thiện như ta chứ? Phải lắm, bản vương có thể làm chứng. A Giao và bản vương luôn ở tại sứ quán không rời, chẳng hay có đúng chăng? Tiêu Phá Dã đang ở nơi này, ta không thể lộ vẻ quá đỗi độc ác, chi bằng hãy tạm thời nương tay, đợi dịp khác sẽ mật lén trừ khử kẻ này. A Giao vốn dĩ quá đỗi lương thiện, mới để lũ gia nhân này giữ lại cái mạng chó. Lát nữa ta vẫn nên đi thu dọn tàn cuộc, giúp nàng kết liễu bọn chúng. Con ơi, con của ta. Người đâu, mau hồi phủ thỉnh tộc trưởng. Phó Chi Giao không đối phó được ngươi, ta sẽ bắt mẫu thân ngươi phải đền mạng. Con của ta ơi. Vừa rồi, ngươi có nhìn thấy thần sắc của Phó Thận Châu không? Trước kia khi ta bị ức hiếp, huynh ấy chưa từng lo lắng đến nhường ấy. A Giao, kiếp trước, ta chẳng hề hay biết nàng tại Đại Ngụy, lại phải trải qua muôn vàn gian truân, nay càng thấu hiểu sự tình. Ta chỉ hận bản thân mình, chẳng thể tương phùng cùng nàng sớm hơn, để sớm ngày chở che cho nàng. Lời đường mật kiếp trước nghe còn chưa đủ sao, phải bình tâm lại thôi. Chỉ cần hiện tại chúng ta ở bên nhau, như vậy là đủ rồi. Cánh tay đắc lực này quả thực hữu dụng, ban cho chút ân huệ, lần sau còn có thể sai bảo. A Giao, nàng cuối cùng cũng chịu công nhận ta rồi. Bổn vương vốn đã biết mà, tấm chân tình của bản vương cuối cùng cũng được thấu tỏ. A Giao, ta cẩn thận. Tỷ tỷ, tỷ tỷ, đệ cuối cùng cũng tìm được tỷ rồi. Tên tiểu tử đáng tội chết này, sao hắn lại tới đây? Ngươi là... Tỷ không còn nhớ đệ sao? 6 năm trước, nơi ven đường, tỷ đã cứu mạng một đứa trẻ đó chính là đệ. Hài tử, ngươi có làm sao không? Ta đưa ngươi đến y quán, có được không? Hãy ráng chịu đựng một chút.
Giang Tự Bạch, vóc dáng này, chẳng lẽ ăn cám bã mà lớn sao, lại có thể cao vọt đến nhường này. Kiếp trước, rõ ràng là sau khi thiên hạ thống nhất, mới được diện kiến tân đế Giang Tự Bạch, cơ sao lúc này hắn đã xuất hiện để báo ân rồi, chẳng lẽ hắn cũng là một kẻ trọng sinh sao? Làm sao ngươi tìm được đến đây? Những năm qua, đệ vẫn luôn tìm kiếm tỷ tỷ. Sau đó, nghe danh chuyện hòa thân giữa Đại Ngụy và Thảo Nguyên, vốn dĩ đối tượng cứ tráo đổi khôn lường, thấy sự tình thú vị, ta bèn sai người đi thám thính một phen, chẳng ngờ người đó lại chính là tỷ tỷ. Thế nên ta lập tức khoái mã ra tiên, tức tốc đến tìm người. Chỉ là hư kinh một phen, hóa ra là biến số liên hoàn. Sau khi ta và Tiêu Phá Dã trùng sinh, chẳng phải trùng sinh đâu, bằng không phải diễn đến 80 hồi. Này, có lời thì cứ nói, cứ sao lại áp sát ta như vậy hả? Chớ có thô lỗ như thế, ngươi làm đau tỷ tỷ rồi. Tiểu tử thối, kiếp trước lão tử đã trợ giúp ngươi bình định thiên hạ, ngươi còn hớn hở phong hầu bái tước, tôn ta là hoàng thúc, gọi A Giao là hoàng thẩm, kiếp này sao lại cứ mở miệng ra là gọi tỷ tỷ thế hả? Tỷ tỷ, đệ sợ lắm. A Giao, nàng tránh ra cho ta, bổn vương phải chém chết hắn. Không phải đâu, vị hoàng tử Lương Quốc này hiện là thủ lĩnh tổ chức sát thủ của Lương Quốc, nếu thật sự ra tay, e là khó lòng ăn nói. Tỷ tỷ, thật là một kẻ thô lỗ. Muội đừng sợ, đã có ta bảo vệ muội. Lũ nam nhân các ngươi, chết hết đi cho ta. Dừng tay. Các người muốn tranh cãi thì cứ việc tiếp tục, ta đi tìm mẫu thân đây. Ta cũng đi. Mẫu thân, nhi tử đã động đến Phó Hoa Trương, Phó Thận Châu chắc chắn sẽ không chịu bãi hưu. Nhưng không sao cả, chỉ cần quyền quản gia vẫn ở trong tay người, hắn ắt chẳng thể gây nên sóng gió gì. Mẫu thân chỉ lo là Nhược Bằng hành sự như thế, danh tiết của con biết tính thế nào. Còn Dã Vương kia, liệu có để tâm chăng? Nhạc mẫu đại nhân xin cứ yên lòng, bất luận A Giao làm chuyện gì, ta đều yêu thích. Ngươi chính là Dã Vương sao? Diện mạo quả thực bất phàm. Khá lắm. Nhạc mẫu đại nhân yên tâm, con nhất định sẽ bảo vệ tốt cho tỷ tỷ, tuyệt đối không để tỷ ấy gặp phải bất trắc. Chuyện này, trong hai người bọn họ, ai mới là phu quân tương lai của con? Con cũng khá lắm. Quả là khôi ngô tuấn tú. Đám hậu sinh này, ăn nói thật chẳng biết nặng nhẹ là gì. Tiểu tử, chớ có gọi bừa. Yên phận một chút, đối với ai cũng tốt. Thấy rõ chưa, chính miệng A Giao đã thừa nhận thân phận rồi. Tỷ tỷ, nụ cười của kẻ này thật đáng tởm, chẳng bù cho vãn bối, đến bái kiến bá mẫu, còn đặc biệt chuẩn bị chút lễ mọn. Bá mẫu, tại hạ là người nước Lương, gia cảnh cũng có chút sản nghiệp, nghe danh bá mẫu vốn yêu thích tác phẩm của Lâm đại sư, tiểu sinh đặc ý tìm kiếm chân tích này để kính tặng bá mẫu. Khá lắm, khá lắm, quả là một bức họa quý. Ta sớm đã đoán được tâm ý này của ngươi. Bá mẫu đại nhân, tiểu tế gia cảnh sung túc, châu bò dê ngựa tính hàng vạn con, gia tài vạn quán. Và lại, tiểu tế xin được lập thệ, đời này chỉ cưới một mình A Giao. Hơn nữa, chỉ cần A Giao mong muốn, bất cứ lúc nào tiểu tế cũng có thể đưa nàng về thăm người. Chỗ này chỉ là chút lễ mọn ra mắt người mà thôi, vẫn còn một vài kẻ đang túc trực ngoài viện. Dã Vương, ngươi khá lắm. Bá mẫu, ngươi cũng không tệ. Thôi được rồi, ta đã thấy đôi chút mệt mỏi, xin cáo lui về nghỉ ngơi trước. Mẫu thân của Giao Nhi cũng chẳng có đến 2 nam nhân, kinh nghiệm ít ỏi, con hãy tự mình ứng phó đi. Hôm nay Triệu mẫu thân và Vi Nhi đến đây là bởi Đồng thị hành tung bất khiết. Ta đã tận mắt bắt quả tang ả tư thông với kẻ khác.
Không thể nào, Phó Thận Châu, ngươi vu oan cho ta, đồ tiện nhân vô liêm sỉ. Đáng lý phải đem dìm lồng heo từ lâu rồi. Uyển Lăng, phu thê ta tình nghĩa bấy lâu, ta vốn chẳng đành lòng để sự tình đến mức phải trầm đường dìm xác, chỉ cần nàng chịu hạ bút viết phong thủ thư, bảo Giao Nhi đem trưởng môn ấn của thương hội giao hoàn cho Phó gia, ta lập tức viết một bức hưu thư, cho phép nàng rời đi. Từ nay đôi bên ân đoạn nghĩa tuyệt. Nương, nhi tử không muốn mất người, xin nương hãy thuận theo ý cha đi. Đến lúc ấy, dẫu nàng chẳng còn ở Phó gia, ta vẫn sẽ đến thăm nàng. Phó Thận Châu, ngươi hãy nghe cho kỹ đây, thương hội kia vốn là tâm huyết của Đồng gia ta, là chỗ dựa để lại cho Giao Nhi. Ngày hôm nay, dẫu các người có đem ta dìm xuống đáy hồ, ta cũng tuyệt đối chẳng viết lấy nửa chữ. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, người đâu? Lôi ra ngoài, ta xem ai dám động đến mẫu thân ta. Lôi ra ngoài, ai dám động đến mẫu thân ta. Mẫu thân, Phó Chi Giao, tận là nữ nhi, sao ngươi dám tự tiện xông vào từ đường, lại còn dẫn theo hai gã đàn ông lạ mặt này? Lễ nghi quy củ thường ngày học được đều bị chó ăn hết rồi sao? Phải đó, đều đem cho cái thứ lão già nhà ngươi ăn sạch rồi. Dã Vương, hôm nay ta dạy bảo thê tử của mình, ngươi không có tư cách can thiệp vào đâu. Bản vương nếu ngay cả của mình, ngay cả Nhạc mẫu đại nhân cũng không bảo toàn được, vậy thì chỉ đành sát hại hết thảy những kẻ có mặt tại đây. Dã Vương là vì Nhạc mẫu của mình mà ra mặt, còn vị các hạ này lại đến để lấy mạng nhạc phụ tương lai của ta, vì tỷ tỷ thân yêu của ta mà đòi lại công đạo sao? Đồ nghiệt chướng, ngươi chính là hạng lăng loàn, câu dẫn nam nhân như thế, trơ trẽn cầu xin hai gã đàn ông lai lịch bất minh này đến để ức hiếp Phó gia chúng ta sao? Lại còn mưu hại cả thân phụ của mình. Ngươi thật là bất tri liêm sỉ, làm bại hoại môn phong. Lão già kia chẳng biết ăn nói thì tốt nhất nên ngậm miệng lại. Ta chính là phu quân tương lai của nàng ấy, sao có thể coi là người ngoài được chứ? Bản vương phong tư tuấn lãng, gia tài bạc vạn. A Giao, nàng nhất định sẽ gả cho ta, phải không? Ngươi bớt sát vàng lên mặt mình đi. Chừng nào chưa hành đại lễ thành thân, tỷ tỷ vẫn có thể gả cho đệ bất cứ lúc nào. Tỷ tỷ, đệ đương độ thanh xuân, khí huyết phương cương, tỷ hãy cân nhắc đệ xem sao. Đã nhìn rõ chưa, lão già kia rốt cuộc là kẻ nào đang truy đuổi kẻ nào? Tuổi tác đã cao thì nên sớm ngày nhập thổ vi an, bằng không ta cũng thấy sốt ruột thay cho ngươi. Ngươi muội không biết đó thôi. Đại nương quả thực đã hành xử sai quấy. Câm miệng lại cho ta. Sai lầm lớn nhất mà bà ấy phạm phải chính là đã dốc hết lòng thành, xem ngươi như con gái ruột mà đối đãi, nhọc công tổn sức, để rồi nuôi dưỡng lên một kẻ kiêu kỳ, vong ân phụ nghĩa. Ngươi, một đứa thứ nữ do tiện thiếp sinh ra, to gan lớn mật, sao dám vô lễ với đương gia chủ mẫu như vậy? Đại ngụy các người, chẳng phải luôn chú trọng đạo dĩ hình bổ hình sao? Sau này nếu Nhạc mẫu đại nhân của ta chẳng may đau tay, ta sẽ chặt tay. Nếu người đau đầu, ta sẽ lấy đầu. Các người tốt nhất nên ngày ngày cầu thần niệm Phật, bảo hộ cho người một đời bình an thuận toại, nhưng bằng không. Phó Thận Châu, món nợ ngày hôm nay chúng ta sẽ từ từ tính sổ. A Giao, Nhạc mẫu đại nhân tình hình thế nào rồi? Bà ấy chịu chút kinh hãi, sau khi dùng thuốc đã thiếp đi rồi. Phó Thận Châu một phen ra tay bất thành, hẳn sẽ còn hạ thủ lần nữa. Tiêu Phá Giã, đôi lúc sinh trưởng trong một gia môn như thế này, lòng ta thực sự mỏi mệt khôn cùng, thực chỉ muốn phóng một mồi lửa thiêu rụi phủ đệ này. Tiếc thay, đây lại là phủ thượng thư. Ta của hiện tại chẳng thể làm được gì. A Giao, nàng cứ an tâm, ngọn lửa nàng chẳng thể thắp lên, bổn vương sẽ vì nàng mà thắp. Kiếp trước, kiếp này, những kẻ khinh khi hãm hại nàng, bổn vương nhất định sẽ danh chính ngôn thuận mà đoạt lấy mạng chúng.
tỷ tỷ, tỷ tỷ, tỷ tỷ, chén thuốc này là muội đặc biệt sắc cho bá mẫu, có công hiệu an thần, tỷ cầm lấy đi. Đa tạ đệ. Tỷ tỷ chớ nói lời cảm tạ, có thể giúp được tỷ tỷ, lòng đệ rất đỗi vui mừng. Giang Tự Bạch, ngươi, ta nghe thấy cả rồi. Tai ta đâu có lãng. Có điều, Dã Vương đại nhân, có lẽ do tuổi tác đã cao, tai nghẽn ngãng nên lời nói mới lớn tiếng như vậy. Đồ tâm cơ xảo quyệt, ngươi bày ra bộ dạng này cho ai xem chứ? Miệng thì cứ một câu tỷ tỷ, hai câu tỷ tỷ, ngươi còn định giả vờ đến bao giờ? Ngươi cầm lấy bức họa, ngươi đúng là kẻ tâm cơ xảo trá. Ngươi có biết hay không? Ngươi tuổi tác đã lớn thế này rồi, sao còn chấp nhặt với ta làm chi? Ta chẳng qua chỉ là một đứa trẻ, ta chỉ là muốn giúp một tay. Ngươi còn giả vờ, coi chừng bản vương sẽ giáo huấn ngươi. Ngươi tới đây đi, được lắm, thử xem sao, tới đây. Mẫu thân đang nhìn kìa, Tiêu Phá Dã đối với con, quả thực vô cùng để tâm. Chàng đối với con cũng không tệ. Con hãy nói thật với nương, có phải con định học theo ngoại tổ mẫu, gả tới Thảo Nguyên rồi khứ phụ Lưu Tử, để nắm giữ quyền bính? Phải. Hà tất phải làm chuyện thừa thãi như vậy? Giao Nhi ở lại đại vệ làm một vị nữ đế không tốt sao? Nữ đế? Con sao? Tiêu Phá Dã đã nhất mực khuyên tâm vì con. Còn Giang Tự Bạch, xem chừng ngây thơ thuần khiết, nhưng ánh mắt mẫu thân nhìn hắn cũng chẳng hề đơn giản. Hứa cho hắn làm nam sủng của con, có thêm trợ lực cũng là điều tốt. Mẫu thân sau khi bị kẻ bạc tình làm tổn thương, phải chăng đã tỉnh ngộ, muốn tự mình định đoạt đại cục? Cố Minh Triệt, con hoàn toàn có thể khiến hắn xoay chuyển trong lòng bàn tay. Còn có Hoắc tiểu tướng quân kia, kẻ đó vốn tính hiếu sắc, Giao Nhi chỉ cần dùng chút thủ đoạn, ắt sẽ khiến hắn phải phủ phục dưới chân con. Nhưng bằng không được, mẫu thân đi quyến rũ cũng chẳng sao. Mẫu thân, con chợt nhận ra, so với người, con lại giống kẻ cổ hủ lậu thời hơn. Nhưng ngẫm lại cho kỹ, tiền bạc con có đủ, danh tiếng có thể tạo dựng, binh mã có thể mượn được, đăng cơ xưng đế xem ra cũng không tệ. Lần này, con bị trói trong từ đường, hữu khẩu nan ngôn, chỉ đành trơ mắt nhìn Phó Thận Châu theo dệt tội trạng, vu oan giá họa cho con. Cảm giác bất lực khôn cùng ấy, cuối cùng đã khiến mẫu thân thấu hiểu những lời Giao Nhi đã nói lần trước. Nữ nhân phải nắm quyền lực trong tay, phải có dã tâm, bằng không chỉ đành mặc người định đoạt. Phải lắm, mẫu thân. Nhi nữ có dã tâm, chi bằng hãy đánh cược một phen. Cùng lắm thì cũng chỉ là một cái mạng này thôi. Định đi đâu? Huấn khuyển. A Giao tỷ tỷ. Gió ngoài lồng lộng, tỷ chớ để nhiễm phong hàn. Đa tạ. Hạng y phục rách dưới này là sao? Góc áo của ta này sẽ ấm áp hơn. Tỷ tỷ, tỷ tỷ, bá mẫu đang bị kẻ gian dòng ngó gia sản, ngày sau khó tránh khỏi gặp phải hiểm nguy. Chi bằng đệ sẽ từ mai ổ điều động 2 người đến hầu cận bên cạnh tỷ tỷ. Và lại, người của đệ đều là những sát thủ hạng nhất. Trung quy vẫn là tuổi đời còn trẻ, kiếp này lại có thể dễ dàng đến thế, đã vội phơi bày thực lực trước mặt ta. Chẳng qua vẫn là tuổi đời còn non nớt, kiếp này lại có thể dễ dàng đến thế, đã vội phơi bày thực lực trước mặt ta. Tuyệt đỉnh sao? Bổn vương chỉ cần tùy ý phái một thuộc hạ, cũng đủ sức lấy mạng 10 kẻ gọi là cao thủ tuyệt đỉnh của ngươi. A Giao, dùng người của ta đi. Đám thuộc hạ đó của ngài thảy đều là hạng mãng phu thô kệch, sẽ khiến mẫu thân ta kinh sợ. Mẫu thân ta vốn thích hạng thiếu niên khôi ngô. Tiểu Bạch, chọn ngươi vậy. Đi thôi. Được. Nhạc mẫu cũng rất yêu thích. Thật đáng chết. Cái bộ dạng đáng ghét này của A Giao hóa ra là thừa hưởng từ mẫu thân nàng ta. Giang Tự Bạch, tên Tiểu Bạch kiểm nhà ngươi
Ngươi thật coi bản vương là kẻ đã chết rồi sao? Chủ tử, đại sự không ổn rồi, căn cứ của chúng ta tại Đại Ngụy đã phát hỏa rồi. Lão tặc, có phải là ngươi làm không? Là lão tử làm thì đã sao? Có bản lĩnh thì tìm A Giao mà khóc lóc kể lời đi. Hãy để nàng ta tận mắt chứng kiến lạc mai ổ của ngươi rốt cuộc yếu ớt, dễ vỡ đến nhường nào. Tỷ tỷ, muội chợt nhớ ra, hôm nay vẫn còn chút việc cần xử lý, hay là chúng ta hẹn lại ngày khác? Được rồi, thưa chủ tử, đi thôi. Hẹn lại ngày khác, ngày khác. Ngày khác là ngày nào? Rốt cuộc là ngày nào đây? Thôi được rồi. Ngươi đối với Giang Tự Bạch thật quá đỗi dung túng rồi, khiến ta cảm thấy không được thoải mái. Chẳng phải ta làm vậy đều là vì chàng sao? Chàng không muốn đăng cơ xưng đế sao? Ta đương nhiên là muốn rồi. Nữ nhân này vốn say mê khí chất của bậc đế vương, nếu ta không làm hoàng đế, chẳng lẽ lại đứng nhìn nàng vui vầy cùng kẻ khác? Kiếp trước, sau khi nhất thống thiên hạ, người Thảo Nguyên vốn dĩ quá đỗi ngang tàng, bách tính không phục khi ngươi xưng đế. Thế nên Giang Tự Bạch mới đăng cơ, nắm giữ văn quan, các ngươi cùng trị vì thiên hạ. Tiếp này, ngươi không muốn chiếm lấy tiên cơ, thu nạp Giang Tự Bạch về dưới trướng sao? Nhưng ta cũng không cần, nàng định hy sinh bản thân mình sao? Ngôi cửu ngũ đó với ta chỉ là vật trong tầm tay. Chàng ngỡ làm hoàng đế dễ dàng như mua một nhành hành sao? Tiêu Phá Dã, chính chàng đã nói muốn cùng ta bắt đầu lại từ đầu. Cớ sao giờ đây lại chẳng chút tin tưởng ta? Là ta sai rồi mà. Ta chỉ là không rõ tâm ý của nàng đối với Giang Tự Bạch thế nào, vậy nên ta đối với hắn chẳng qua cũng chỉ là lợi dụng. Vậy còn đối với ta thì sao? Ngươi muốn nghe lời thật lòng hay là lời dối trá? Hỏng rồi. Nghe ý tứ này, e rằng lát nữa toàn là lời dối gạt. Hãy nói lời dối trá trước đi. Tiền kiếp, ta vốn chỉ có thể nương nhờ vào người, thế nên ta đã dốc hết tâm tư để lấy lòng người. Ta cứ ngỡ bản thân không hề yêu người, nhưng sau này, sau khi người tạ thế, ta mới nhận ra thực ra ta từ lâu đã chẳng thể rời xa người được nữa. Cho nên, ta dốc lòng tự huyễn hoặc bản thân, chỉ mong lòng này bớt phần thống khổ. Cớ sao lời dối gạt lại chân thực đến nhường này? Vậy, lời thật lòng thì sao? Ta muốn cùng chàng bầu bạn đến trọn đời. Được. Tên tiểu tử Giang Tự Bạch kia, ta tạm thời nhẫn nhịn hắn một phen. Ngon lắm. Nhẫn nhịn cái nỗi gì? Giang Tự Bạch kia đến Đại Ngụy, chắc chắn không hề đơn giản như vậy. Bổn vương thấy rằng một mồi lửa e là vẫn chưa đủ, lui ra. Sau đó hãy dẫn người san bằng xào huyệt của chúng cho ta. Chủ tử, chuyện phóng hỏa quấy nhiễu này chỉ là tiểu sự. Nhưng nếu thực sự động thủ, đám sát thủ dưới trướng hắn thực lực không hề tầm thường, hay là chúng ta hãy tạm lánh nhuệ khí của chúng. Na Tốc à, bản vương đã dạy ngươi bao nhiêu lần rồi. Thảo Nguyên chẳng thể nuôi dưỡng được lũ chó ngoan hiền, mà chỉ có loài sói giữ ăn thịt người thôi. Bản vương nếu như ngay cả nữ nhân mình yêu trước đô hộ làm chẳng xong, thì nói chi đến chuyện thống nhất Thảo Nguyên. Hãy tập hợp tinh binh Thảo Nguyên, sai chúng chia làm nhiều tốp, mật nhập đại vệ chờ lệnh. Tuân lệnh. Đã mang trong mình dã tâm, sao không đánh một ván lớn? A Giao, dẫu là ngôi vị trí tôn thiên hạ, bản vương cũng có thể vì nàng mà đoạt lấy. Đây là 10 vạn lượng ngân phiếu. Ta muốn ngươi giúp ta thu thập bí mật của các quan lại đại vệ, sẵn tiện giám sát Cố Minh Triệt. Bàn chuyện bạc tiền chẳng phải quá tổn thương tình cảm sao? Chỉ cần tỷ tỷ muốn, đệ nguyện dâng tặng cả hai tay, bao gồm cả chính bản thân đệ đây. Hèn chi kiếp trước ta chẳng thể cầm lòng. Tiểu tử này cứ liếc mắt đưa tình như thế, thử hỏi ai mà không mê muội cho được. Ngươi hẳn phải rõ chuyện này. Vốn dĩ hệ trọng đến tính mạng, nhưng tỷ tỷ à, nếu không nhờ có tỷ,
Mạng này của đệ sớm đã chẳng còn. Nếu như tỷ tỷ thực sự cảm thấy áy náy, chi bằng hãy để ta họa cho nàng một bức tranh nhé. A Giao, nàng đang làm gì vậy? Hình như đây là lần đầu chàng vận sắc đỏ, lại còn là phục sức của Đại Ngụy. Anh khí quả thực bức người. Cảm giác vẻ khả ái trước khí độ hiên ngang này chẳng còn đáng để nhắc tới nữa. A Giao vốn là người Đại Ngụy, ta tự nhiên nên nhập gia tùy tục. Cũng may đã sai người trông chừng sát sao, bằng không tâm trí đã bị câu dẫn đi mất rồi. Tỷ tỷ, chẳng phải chúng ta đã giao hẹn rồi sao? Cùng nhau họa tranh chăng? Chúng ta lúc này cùng họa một bức, có được chăng? Họa tranh. Thật là trùng hợp. Bản vương cũng am tường đạo này. Cũng không tệ. Tiêu Phá Dã, ngươi đang họa thứ gì đây? Thật là khó coi quá đi. Hay là tìm cơ hội mà kết liễu hắn cho xong. Dùng đao chung quy vẫn nhanh hơn dùng bút. Phó Chi Giao, sao nàng có thể thay lòng với tên man di thảo nguyên kia? Nàng rõ ràng là người của trẫm, vốn thuộc về trẫm mà. Trái tim nàng chỉ được phép chứa đựng một mình trẫm thôi. Bệ hạ, ngài nhận lầm người rồi. Trẫm không hề cố ý. Trẫm chỉ là trong lòng thống khổ. Trẫm không cam tâm. Chẳng thể cam tâm. Phó Chi Giao, cớ sao ngươi lại có thể sống thong dong đến thế? Bệ hạ, Phó Chi Giao kia vốn chẳng màng đến phụ đạo, thiếp có một diệu kế, có thể khiến bệ hạ được nguôi ngoai phần nào. Bệ hạ chi bằng hãy chiếm lấy Phó Chi Giao. Nữ tử đại vệ vốn coi trọng tiết hạnh, nàng ta ắt hẳn chẳng dám hé môi nửa lời. Đến lúc đó lại báo được thù xưa, ta chỉ đành ngậm đắng nuốt cay mà thôi. Phó Chi Giao, há lại dễ dàng chịu khuất phục sao? Ta tin rằng Phó đại nhân nhất định sẽ vì bệ hạ mà phân ưu giải nạn. Phó Chi Giao, đợi đến khi ngươi gả tới Thảo Nguyên, bị Dã Vương phát hiện là hạng nữ nhân thất tiết, để xem lúc đó ngươi định liệu thế nào. Tiểu Trà, theo ta đi tìm Tiêu đại nhân. Tiểu thư, mau lên. Thật cảm thán cho nữ chủ, phúc trạch chưa hưởng mà khổ ải đã nếm đủ mùi. Lão thiên gia, lẽ nào không thể đổi một kịch bản khác sao? Ta đã chọn cho người một nơi trốn tốt, mời người thông thả thụ hưởng. A Giao, thứ nàng chúng phải chính là mê hương trốn thâm cung, chớ nên uổng phí sức lực vô ích. Tên cẩu hoàng đế háo sắc thành tính kia lại dám dùng đến thủ đoạn hạ dược hèn hạ này, còn nói cái gì mà chờ đợi lão nương 3 năm? Ta thấy ngay cả 3 ngày ngươi cũng chẳng đợi nổi. A Triệt, chàng định làm gì vậy? Thiếp cũng cam tâm tình nguyện mà, tại sao chàng lại đối xử với thiếp như thế? Phó Chi Giao, chớ có đem những chiêu trò nàng dùng với lũ man di thảo nguyên kia mà đối đãi với trẫm. Trẫm thấy dạo gần đây nàng cùng đám man di thảo nguyên đó gắn bó như keo như sơn, xem ra là vô cùng đắc ý. Hắn ta là Dã Vương, nhưng đó chẳng qua đều là thiếp hư tình giả ý mà thôi. Ngươi tưởng rằng thiếp thật lòng muốn gả đến nơi thảo nguyên hoang vu hẻo lánh đó, gả cho tên man di kia sao? Nhưng nếu không làm vậy, thiếp còn biết làm sao đây? Phó gia đã chẳng còn trốn dung thân cho thiếp, ngươi lại nhẫn tâm đưa thiếp đi hòa thân. Thiếp chỉ còn cách tự dối lòng mình, để thay người giữ vững giang sơn này. Tự huyễn hoặc bản thân đã đem lòng yêu Tiêu Phá Dã. Có như vậy,
ta mới tìm được cơ hội. Cơ hội gì cơ chứ? Cơ hội khiến ngươi phải đoạn tử tuyệt tôn. Người tốt. Người tốt. Người tốt. Tiêu Phá Dã, sao chàng lại tới đây? Phó Chi Giao, đã đến nước này rồi, ngươi vẫn còn tư tưởng đến tên dã nhân đó sao? Trẫm nhất định phải có được ngươi. Dừng tay. Bổn vương phải lấy mạng ngươi. A Giao. A Giao. A Giao, làm sao rồi? Bất luận sống chết, tuân lệnh A Giao. Tỷ tỷ. Giang Tự Bạch, ngươi đến đại vệ này định làm chuyện gì? Bổn vương không màng tới, nhưng nếu lúc này ngươi còn dám tiến tới tranh đấu với ta, làm chậm trễ việc cứu chữa cho A Giao, bổn vương thề rằng sau khi nước vệ diệt vong, tất sẽ đến lượt đại lương của ngươi. Những kẻ tỷ tỷ đã động vào, ta nhất quyết sẽ không nương tay cho một ai. A Giao, nàng hãy đợi ta, ta đi tìm y quan. A Giao, vạn lần không được, ta và nàng chưa hề thành thân, tuyệt đối không thể. A Giao, nàng hãy tỉnh táo lại đi. Nóng quá. Hãy giúp ta. A Giao, nàng hãy nhìn ta đây. Ta là ai? Tiêu Phá Dã, giúp ta với. A Giao, ngươi thuộc cầm tinh loài khuyển sao? Ta chính là khuyển. A Giao, chẳng phải nàng từng nói sẽ không màng đến hạng trăng hoa nhơ nhuốc nữa sao? Vậy mà đêm qua A Giao, có phải nàng đã thứ lỗi cho ta rồi, đã chịu tin tưởng ta rồi sao? Ta chỉ muốn cùng chàng ân ái mà thôi, giấc nồng xem ra đã quá quen thuộc, ta lẽ nào lại có thể đi tìm Giang Tự Bạch cho được? Hắn vẫn còn là kẻ chưa đến tuổi nhược quán, tư thông với kẻ chưa trưởng thành là trái với vương pháp. Vậy khi nãy nàng gọi tên ta, liệu có mấy phần chân tâm? Ta chuyện đó không quan trọng, điều hệ trọng là lúc này ta phải lập tức rời khỏi đây, tìm Cố Minh Triệt để báo thù rửa hận. A Giao, đối với ta, nàng cứ việc lợi dụng một cách trực tiếp hơn nữa cũng được. A Giao, nàng trước nay chưa từng đơn độc, bản vương lời đã nói ra, tất sẽ giữ lời. Sau này nàng không cần phải một mình gồng gánh, dẫu có đắng cay cũng không cần nuốt ngược vào lòng. Từ nay về sau, nàng chẳng còn phải lẻ bóng, gánh vác nặng nề mà tiến bước. Nàng có thể thử giải bày nỗi khổ tâm với ta. Nàng hoàn toàn có thể trực tiếp lợi dụng bản vương, để ta vì nàng mà che chở, mở lối bình an. Vậy vương gia hãy nói xem, ta còn có thể lợi dụng ngài thế nào đây? Nàng có thể lợi dụng thế này. Dã vương, thiếp thân đang thiếu chút ngân lượng để chi dùng, cứ lấy mà dùng. Vương gia, thiếp thân còn thiếu chút binh mã, thiết kỵ thảo nguyên thảy đều nghe theo lệnh nàng. Vương gia, thiếp muốn làm hoàng đế. A Giao, nàng đừng quá căng thẳng. Tiền thế kim sinh, người mà ta nguyện cùng bạc đầu giai lão, duy chỉ có mình nàng mà thôi. Cuộc trò chuyện giữa nàng và nhạc mẫu, ta đều đã nghe thấy cả rồi. Ta cam nguyện làm kẻ tôi tớ dưới gấu váy nàng. Chỉ cần nàng nguyện để ta kề cận bên mình, trong lòng duy nhất có mình ta là đủ. Tiêu Phá Dã, nếu ta đăng cơ xưng đế,
ắt phải lập hậu cung phi tần. Để trấn an đám lão hủ ngoan cố kia, ta sẽ phải nạp rất nhiều nam nhân. Vậy ta sẽ làm chủ chính cung. Cùng lắm thì những nỗi khổ mà A Giao từng nếm trải ở kiếp trước, Bản Vương cũng xin chịu đựng một phen. Nhưng chàng là người Thảo Nguyên, Trung Nguyên không đời nào để người Thảo Nguyên làm hoàng hậu. Vậy ta nguyện làm tình lang trong bóng tối của nàng. Chỉ cần nàng hứa với ta, trong lòng duy nhất chỉ có mình ta. Nhưng mà hiện tại trong lòng ta quả thực chỉ có mình chàng mà thôi. Thôi xong rồi, kiếp này e là bị nàng mê hoặc đến chết mất. Được rồi, bàn vào chính sự. Lần này ngay tại phủ đệ mà cũng bị kẻ gian ám toán. Xem ra Phó gia cùng Cố Minh Triệt này chẳng thể dung thứ thêm được nữa. Nhưng bằng nàng muốn danh chính ngôn thuận đối phó chúng, vi phu có một diệu kế. Sắc Lạc Bộ, Tiêu Phá Giã muốn cáo trạng Phó Chi Giao hành thích Bản Vương. Kẻ bị cáo trạng mà cũng không được báo trước một tiếng sao? Kế sách này so với việc cáo giác Hi Quý Phi tư thông thật khiến người ta kinh ngạc không kém. Việc hành thích vương gia chính là đại tội ảnh hưởng đến hòa thân giữa hai nước. Đang nói ngươi đó, Phó Chi Giao, đừng có giả ngây giả ngu nữa. Bệ hạ, chuyện này hoàn toàn do một mình Phó Chi Giao làm. Lão thần tuyệt đối không hay biết. Xin bệ hạ khai ân. Ta còn chưa nhận tội, lão ta đã quỳ xuống trước rồi. Lão già này, cầu khẩn nhầm người rồi. Quỳ xuống đây, ngươi. Đủ rồi. Phó Chi Giao, ngươi đã từng làm chăng? Giết chóc cái nỗi gì? Ngươi đứng đó bình an vô sự, tay của trẫm trái lại đã gãy rồi. Đã làm. Đồng Như ở đằng kia. Bệ hạ, thần biết tội rồi. Phó Chi Giao, chẳng qua chỉ nói một câu muốn cưới nàng, có đến mức phải tàn độc thế chăng? Kẻ đả thương ngươi là một mình ta làm. Dã Vương muốn định liệu thế nào đây? Nếu không lấy mạng Hoắc Tử Kiệt, chuyện hòa đàm này miễn bàn. Bệ hạ, vạn lần không nên. Hoắc gia 3 đời trấn thủ biên thủy, bảo toàn an nguy cho trăm họ muôn dân. Hoắc Lăng đại tướng quân lại càng vì Giang Sơn mà tuẫn tiếp. Nếu như xử trảm Hoắc Tử Kiệt, há chẳng phải hổ thẹn với anh linh tại thiên của đại tướng quân sao? Tây Dã Vương muốn báo mối thù bị Hoắc thiếu tướng quân hành thích, nhưng thiên hạ thảy đều rõ, đại tướng quân Hoắc Linh chính là Tạ Thế, dưới tay của Dã Vương ngài, vẫn làm con thay cha báo thù, vốn là lẽ trời định đoạt. Ý của ngươi là Bản Vương đáng phải đền mạng sao? Thần không có ý đó. 10 bộ tộc Thảo Nguyên vốn cùng chung nhịp thở. Vệ đế, nếu ngài không đưa ra một lời thỏa đáng, chúng ta tất sẽ dẫn Thiết Kỵ san bằng Thái Vệ. Hoắc Tử Kiệt, bình thân đi. Tạ bệ hạ. Dã Vương, Hoắc tiểu tướng quân, trẫm không thể giao ra. Xong, nàng ta thì có thể. Nhược bằng Dã Vương thực sự bất mãn, trẫm có thể ban tử cho Phó Chi Giao. Thôi được, Hoắc gia vốn là bậc công thần giường của Vệ quốc, 10 bộ Thảo Nguyên ta vốn thành tâm giao hảo cùng Vệ quốc. Vậy thì Bản Vương sẽ nhượng bộ một bước vậy. Nhưng còn Phó gia này, Vệ đế chớ nên dung túng nữa. Ngươi muốn thế nào? Bản Vương muốn Phó gia phải bị mãn môn sao chảm. Bản Vương muốn Phó gia phải bị mãn môn sao chảm. Bệ hạ, không thể được. Tâu bệ hạ, đại vệ các người chẳng phải có câu dưỡng bất giáo, phụ chi quá sao? Phó Chi Giao này dám toan tình ám sát Bản Vương, ta bắt phụ thân đền tội. Hẳn là không có vấn đề gì chứ? Tâu bệ hạ, mấy ngày trước thần đã hưu thê rồi. Phó Chi Giao đã bị gạch tên khỏi tộc Phả rồi. Tâu bệ hạ. Đã vậy thì những kẻ còn lại đều sẽ bị áp giải tới Thảo Nguyên, chỉ cần xử tử một mình ngươi là đủ. Bệ hạ, lão thân vốn đã gần đất xa trời, lẽ nào còn phải rời khỏi kinh thành sao? Chẳng phải là muốn lấy mạng già của lão thân này sao? Cầu xin bệ hạ khai ân. Xưa nay làm gì có chuyện cả gia quyến cùng đi hòa thân, số kiếp của lão thân sao mà bạc bẽo thế này? Bệ hạ, đặc sắc, thật là đặc sắc. Thật muốn có thêm nắm hạt dưa để thưởng lãm. Ngươi vẫn thường nghe nói nhị tôn nữ của bà là kẻ vô phúc. Nay các người đã bị áp giải đến chốn Thảo Nguyên, thì hòa thân chính là thiên mệnh của ngươi.
Lão thái thái, số kiếp của bà thật bạc bẽo thay. Ta không muốn đến Thảo Nguyên, kẻ đi hòa thân vốn là Phó Chi Giao, cơ sao lại bắt chúng ta phải theo hầu bồi giá? Bồi giá? Ngươi mà cũng xứng ư? Đưa các ngươi đến Thảo Nguyên, cốt là để làm thân nô tỳ, chớ có tự huyễn hoặc mà đề cao thân phận. Bệ hạ khai ân, xin bệ hạ khai ân. Nếu đã không muốn đi, vậy cũng được, cứ việc tìm đoạn dây thừng mà treo cổ tự tận, bổn vương cũng chẳng buồn ngăn cản. Có điều, bổn vương vừa mới tha mạng cho Hoắc Tử Kiệt. Vậy thì, thủ cấp của Phó Thận Châu này, xin bệ hạ định đoạt. Chuẩn tấu. Bệ hạ. Phó Chi Giao, ngươi tất sẽ chết không toàn thây. Nhi tử. Phụ thân. Kể từ nay về sau, ta định sẽ sống tốt hơn bội phần. Việc hệ trọng nhất lúc này chính là vào thời khắc nào có thể lấy mạng Cố Minh Triệt. Chút chuyện vặt vãnh này, tưởng rằng Giang Tự Bạch đã sớm chu toàn rồi. Ta thấy vương phi của ta có thể trực tiếp tọa hưởng thành quả. Tỷ tỷ, tỷ tỷ không cần lo lắng, muội đã thành công sai người, trà trộn vào nội cung, nơi Cố Minh Triệt tầm cư, lại còn hạ độc hắn. Vật này giao cho tỷ tỷ, đến lúc đó tỷ tỷ có thể tùy thời dùng vật này để kiềm chế Vệ Đế. Thật đắc tội với tỷ tỷ. Thực ra, muội vẫn còn một chuyện chưa thưa rõ. Chuyến này muội đến Đại Vệ, vốn dĩ định hạ sát Vệ Đế, là để chuẩn bị cho việc thôn tính Đại Vệ sau này. Tỷ tỷ chớ lo, nay muội đã biết tỷ có ý định lên ngôi nữ đế. Vậy thì Đại Vệ này muội sẽ không thôn tính nữa, để lại cho tỷ tỷ tiêu khiển vậy. Coi như tiểu tử ngươi biết thức thời, vật mà vương phi của bổn vương muốn, ngươi muốn chiếm đoạt, cũng phải xem có bản lĩnh đó hay không. Thắng được bổn vương rồi hãy nói. Nay ta hãy còn trẻ. Tiêu Phá Giã, 10 năm sau, ta và ngươi sẽ lại phân định cao thấp. Có điều khi ấy, ngươi đã già nua héo úa, tỷ tỷ chưa chắc đã để mắt tới ngươi. Tiểu tử thối, ngươi dám nói lại lần nữa xem. Tỷ tỷ, tỷ tỷ, nàng hãy bảo trọng. Nhược bằng Tiêu Phá Giã phụ bạc nàng, lời hứa của ta vẫn vẹn nguyên như cũ. Ta tại Lương Quốc đợi nàng. Mau cút đi, không tiễn. Ngươi. Nàng liên tiếc hắn sao? Thiếp là đang bị phúc lộc làm cho choáng váng rồi. Khoan đã, sao mọi sự lại diễn tiến nhanh chóng đến nhường này? Chẳng phải thiếp nên dày công chủ tính, thế này thế nọ, trải qua muôn vàn gian khó mới có được chàng sao? Trời đất ơi, hóa ra ta thực sự là tôn nữ ruột thịt của ngài, ngài vẫn luôn thương yêu ta. Năm Vĩnh Hòa thứ 15. Đại Vệ Hoàng đế sắc phong Nguyên Hòa thân công chúa Phó Chi Giao làm thần nữ. Trong vòng 3 năm, Phó Chi Giao dự liệu chuẩn xác thiên tai, mở kho phát trần, cứu giúp vạn dân, chỉnh đốn quan trường, đề bạt hàn môn, lại được sự phò tá của Thảo Nguyên Vương Tiêu Phá Giã, hóa giải binh đao nơi biên ải, thúc đẩy các bộ tộc Thảo Nguyên giao hòa cùng Đại Vệ. Cuối cùng, giữa tiếng vang thiên hạ quy tâm, Phó Chi Giao thuận theo thiên mệnh, đăng cơ xưng đế, trở thành vị nữ đế đầu tiên trong sử sách Đại Ngụy, niên hiệu Chiêu Nguyên. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. A Giao, A Giao, nàng đã 2 canh giờ chẳng màng đến ta rồi, tấu chương này lẽ nào còn cuốn hút hơn cả ta sao? Nếu đã như vậy, bản tấu chương sắc phong chàng làm hoàng phu này, trẫm tạm thời chưa phê chuẩn vậy. A Giao,
Cuối cùng nàng cũng chịu ban cho ta danh phận rồi. Chính cung. Hai chữ này nghe thật mỹ miều làm sao. Tại Đại Ngụy, chàng là hoàng phu của trẫm. Trẫm cùng chàng chung hưởng Giang Sơn này. Nhưng trốn thảo nguyên xanh ngát, thiếp vẫn là vương phi của chàng. Chúng ta sẽ cùng nhau sánh vai thúc ngựa, cùng ngắm hoàng hôn, thưởng ngoạn tinh hà. Tiêu Phá Giã, trong lòng ta có chàng. Từ nay về sau cũng chỉ có duy nhất mình chàng. Đáp án này chàng có hài lòng chăng? Hài lòng. Vô cùng hài lòng. Kìa, chàng mau đáp lại cho ta.